Trong ngự thư phòng, Trương Công Công, người vốn đang sai người xử lý thi thể thái tử và cửu hoàng tử, sau khi bảo hộ vệ tiếp tục xử lý, liền vội vàng chạy chậm ra khỏi ngự thư phòng, hướng về phía nơi phát ra tiếng nổ. Cùng đi với hắn, còn có các ám vệ của Ám Dạ Ti trong ngự thư phòng. Họ phụ trách quản lý những dị động trong thiên hạ, đối với bất kỳ điều gì bất thường đều phải tiến hành điều tra, tự nhiên cũng muốn xem chuyện gì đã xảy ra trước tiên. Tô Lăng cũng đi theo họ, chạy về phía nơi phát ra tiếng nổ. Đương nhiên, kỳ thật vào khoảnh khắc vụ nổ xảy ra, hắn đã biết kết quả. Sở dĩ đi theo, chẳng qua là đóng vai phản ứng bình thường của một người trong thế giới này, đồng thời để Trương Công Công và các ám vệ làm nhân chứng cho hắn, chứng minh chuyện này không liên quan gì đến hắn. Không phải là vì cho lão hoàng đế xem. Dưới một loạt sắp đặt của hắn, lão hoàng đế đã chán ghét hắn đến cực điểm, căn bản sẽ không vì chút chuyện nhỏ này mà thay đổi. Hắn cũng không quan tâm đến cái nhìn của lão hoàng đế, chỉ là vì giai đoạn sau, hoàn thành nhiệm vụ chính tuyến, chuẩn bị cho hình tượng nhân vật mà thôi. Rất nhanh, một đám người đã chạy đến nơi phát ra tiếng nổ. Sau đó, tất cả mọi người lại lần nữa chấn kinh. Chỉ thấy hiện trường cháy đen một mảnh, đình viện này khắp nơi là tường đổ, kinh khủng hơn là trên mặt đất cháy đen, máu thịt lẫn lộn, 4 bóng người nằm ngang các nơi, quần áo trên người tàn tạ, tay chân không đầy đủ, trên mặt đen như nhọ nồi, da thịt lộ ra ngoài bị bỏng rộp, nước mù từ bên trong chảy ra, 4 bóng người đều không ra người, không ra quỷ, hoàn toàn biến dạng, sống chết càng không rõ. Là nhị hoàng tử, tam hoàng tử, tứ hoàng tử và thất hoàng tử. Trong đám người, có người từ hoa văn trên quần áo của 4 bóng người nằm ngang, nhận ra thân phận của 4 người, không nhịn được kêu lên. Các thái y chưa rời đi, cũng đồng thời chạy đến xem xét, nghe nói vậy sắc mặt đột biến. Nhanh chóng cứu chữa cho 4 vị điện hạ. Các thái y có mặt nhao nhao hành động, bắt đầu kiểm tra tình hình và cứu chữa cho 4 bóng người nằm trên mặt đất. Đột nhiên, lại có người lên tiếng, giọng nói nghi hoặc, nơi này còn có nhiều máu thịt lẫn lộn như vậy. Trọng lượng dường như không chỉ là tay chân không đầy đủ của 4 vị hoàng tử, còn có một người bị chém thành muôn mảnh. Hít, lời nói này lập tức khiến những người khác hít một hơi khí lạnh. Lại còn có một người bị chém thành muôn mảnh, là ai? Có thể ở cùng với nhị hoàng tử, tam hoàng tử, tứ hoàng tử và thất hoàng tử. Trong lòng mọi người đều hiện lên một suy nghĩ giống nhau. Là thập ngũ đệ. Có hoàng tử từ những mảnh quần áo bị nổ nát ở hiện trường, nhận ra hoa văn trên quần áo, kêu lên sợ hãi. Nhị hoàng tử, tam hoàng tử, tứ hoàng tử, thất hoàng tử, thập ngũ hoàng tử. Một lần chết 5 hoàng tử, cho dù các hoàng tử bản địa có mặt đều có tham vọng với ngôi vị hoàng đế, hy vọng giết chết những hoàng tử khác để mình có thêm cơ hội lên ngôi, nhưng giờ phút này, họ vẫn bị cảnh tượng này làm cho rung động. Nhất là khi trong ngự thư phòng, thái tử và cửu hoàng tử vừa mới chết không lâu, nơi này lại không biết nguyên nhân nào, mất mạng 5 hoàng tử. Nói cách khác, ngày hôm nay có 7 hoàng tử chết. Điều này không khỏi khiến các hoàng tử khác cảm thấy bất an. Một ngày chết 7 hoàng tử, ai biết liệu còn có hoàng tử nào chết nữa không? Ngay khi các hoàng tử cảm thấy bất an, cách đó không xa, lão hoàng đế trở về tẩm cung còn chưa kịp nghỉ ngơi cũng cuối cùng đã đến. Trong đám người, Trương Công Công thấy vậy, sắc mặt hơi thay đổi, liền vội vàng tiến lên, định ngăn lão hoàng đế lại trước, nói rõ sự tình, để lão hoàng đế có chuẩn bị tâm lý. Nhưng không đợi hắn đi đến trước mặt lão hoàng đế, trong đám người xung quanh, một tiếng kêu khóc đột nhiên vang lên, phụ hoàng, nhị ca, tam ca, tứ ca, còn có thất ca, thập ngũ đệ đều bị thiên lôi đánh chết. Oanh! Còn chưa đi đến gần, lão hoàng đế đột nhiên nghe thấy tiếng kêu khóc này, chỉ cảm thấy đầu óc nổ tung, một cảm giác choáng váng còn mãnh liệt hơn trước đó đột nhiên ập đến, trong tai cũng biến thành một mảnh ù ù. Cả người càng đứng không vững, bắt đầu nghiêng về phía sau, may mà được đám người hầu xung quanh đỡ lấy, mới không ngã xuống đất. Nhưng tin tức 5 hoàng tử chết vì vụ nổ, khiến cả người lão hoàng đế đều đình trệ tư duy, chỉ biết vô thức gạt đám người ra, chen vào trong. Khi gạt hết mọi người phía trước, cuối cùng đi đến trước đám người, nhìn thấy tình hình hiện trường, nhất là 4 bóng người cháy đen, máu thịt lẫn lộn, mảnh vỡ quần áo, lão hoàng đế trong một ngày liên tiếp mất đi 7 người con, cuối cùng không chịu nổi, tối sầm mắt lại, hoàn toàn hôn mê bất tỉnh. Hoàng thượng, hoàng thượng! Tiếng kinh hô từ xung quanh liên tiếp vang lên. Tất cả mọi người đều vô thức tiến lên phía trước, đỡ lấy thân thể lão hoàng đế, tránh cho ngã xuống đất. Các thái y cũng nhao nhao từ bỏ 4 vị hoàng tử, chạy đến bên cạnh lão hoàng đế. Hiện trường vì lão hoàng đế ngất xỉu trở nên hỗn loạn. Trong sự hỗn loạn này, Tô Lăng, người vừa che giấu tiếng kêu khóc kia, vẻ mặt khôi phục lại vẻ lạnh nhạt, thu hết tất cả vào mắt, lặng lẽ chờ đợi thông báo trò chơi cập nhật. Người chơi này bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Đây là thông báo trò chơi cập nhật trong khoảnh khắc vụ nổ xảy ra. Người chơi tên thật là Tằng Nghị kia, thuốc nổ tung ngay trên người hắn, cả người hắn cũng trong khoảnh khắc bị nổ đến tan tành, đã chết sớm nhất. Mà 4 người chơi hoàng tử khác, vì không bị thuốc nổ trực tiếp trên người, ngược lại cũng không chết ngay lập tức, chỉ là bị gãy tay hoặc chân, bị bỏng nghiêm trọng, đồng thời bị hất văng ra ngoài. Bất quá, 4 người ở khoảng cách gần như vậy bị ảnh hưởng bởi vụ nổ, đừng nói trình độ y học của thời đại cổ đại này, cho dù ở hiện đại cũng khó có thể cứu chữa. Bởi vậy, 4 người kỳ thật cũng không khác gì đã chết, Tô Lăng không hề lo lắng. Và quả nhiên,
mọi chuyện cũng diễn ra như hắn dự đoán. 4 người chơi hoàng tử lần lượt chết vì bị thương nặng, thông báo trò chơi trong mắt hắn cũng bắt đầu liên tục cập nhật. Người chơi Thiên Sơn bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Thạch Nguyên bên ngoài đẹp bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi phương pháp không được truyền qua tai bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi ứng kiên quyết bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Trò chơi khu vực này chỉ còn lại người chơi cuối cùng, nhiệm vụ nhanh kết thúc, chúc mừng người chơi Tô Lăng trở thành người thắng cuộc của trò chơi chế độ nhiều người khu vực này. Đánh giá và phần thưởng nhiệm vụ nhánh của trò chơi khu vực này sẽ được trao cùng với nhiệm vụ chính sau khi trò chơi kết thúc. Xem xong thông báo trò chơi hiện lên trong mắt, sự chú ý của Tô Lăng lúc này mới chậm rãi thu lại, lần nữa đặt vào trước mắt. Nhìn lão hoàng đế đang hôn mê được đám người luống cuống tay chân cứu chữa và các hoàng tử bản địa, hắn nheo mắt lại. Nhiệm vụ nhanh kết thúc, tiếp theo chỉ còn lại nhiệm vụ chính đăng cơ xưng đế. Muốn đăng cơ xưng đế, từ khi Tô Lăng tiến vào trò chơi, nhập vai thập tam hoàng tử, người con thứ không được lão hoàng đế yêu thích nhất, theo lẽ thường, hắn đã không còn duyên với ngôi vị hoàng đế. Lập đích không lập trưởng không lập thứ. Cho dù hiện tại bao gồm cả thái tử, có 7 hoàng tử đã chết, ngôi vị hoàng đế cũng không liên quan gì đến Tô Lăng. Trong số các hoàng tử bản địa còn lại, bất kể là hoàng tử con vợ cả hay là con thứ lớn tuổi hơn hắn, đều còn không ít. Và lại, những hoàng tử bản địa này cũng không phải đều là hạng tầm thường. Lục hoàng tử Khẩu Phật Tâm Xà, còn có thập tứ hoàng tử Dấu Tài, hai người này đều dã tâm bừng bừng, thèm khát ngôi vị. Nhất là thập tứ hoàng tử, tay cầm di chiếu của tiên hoàng, lại có quan hệ mật thiết với một đại tướng quân nắm giữ binh quyền ở biên cương, lại có thể kiềm chế tính tình, ẩn nhẫn không động. Giống như cầm trong tay át chủ bài, thấy đối thủ ngày càng tiến gần đến thắng lợi, lại vẫn có thể giữ được sự tỉnh táo, không mạo muội ra tay. Chỉ riêng khả năng ẩn nhẫn này đã vượt xa người thường. Bởi vậy, đừng thấy hiện tại tất cả các hoàng tử người chơi đều bị Tô Lăng loại bỏ, nhưng kỳ thật ngôi vị hoàng đế vẫn không đến lượt hắn. Huống chi, hành động chém đầu người chơi nhập vai cửu hoàng tử của hắn, còn nhận lấy sự chán ghét vô cùng của lão hoàng đế. Trừ phi là người thừa kế chỉ còn lại mình hắn, không còn lựa chọn nào khác, phàm là có 2 người thừa kế, lão hoàng đế có lẽ sẽ không truyền ngôi cho hắn. Đây là trong tình huống bình thường. Mà bây giờ, các hoàng tử liên tiếp chết, ngày hôm nay càng là một lần chết 7 người. Nếu sau này lại lần lượt từng người chết, chỉ còn lại mình hắn, đến lúc đó lão hoàng đế cho dù không còn chứng cứ, sợ là cũng sẽ cho rằng hắn chính là hung thủ. Nơi này không phải là xã hội hiện đại mọi thứ đều dựa vào chứng cứ, mà là thời đại phong kiến đế vương độc đoán, chỉ cần đế vương có lòng nghi ngờ, vậy thì tội danh đã thành lập. Cho nên, việc giết hết tất cả các hoàng tử, tuy có vẻ là một biện pháp khả thi, nhưng thực tế lại không thể được. Như vậy, chỉ còn lại một biện pháp. Đó chính là trừ khử lão hoàng đế. Đương nhiên, biện pháp này cũng cần phải được thực hiện một cách khéo léo, không phải chỉ đơn giản là giết lão hoàng đế là xong. Trong thế giới không có yếu tố tiên hiệp huyền huyễn này, với năng lực bản thân toàn chi của mình, Tô Lăng muốn trừ khử lão hoàng đế quá đơn giản. Thế nhưng, trừ khử xong thì sao? Sau khi lão hoàng đế chết, theo quy tắc kế thừa của hoàng thất, ngôi vị hoàng đế cũng không đến lượt hắn ngồi. Chẳng lẽ lại làm theo cách cũ, trừ khử các hoàng tử khác? Hắn có thể làm như vậy, nhưng nếu hắn thực sự làm như vậy, đến lúc đó chỉ còn lại một mình hắn, căn bản không thể chống đỡ nổi toàn bộ hoàng thất. Đến lúc đó, những kẻ có dã tâm bên dưới sẽ lợi dụng việc các thành viên hoàng tộc Chu thị liên tiếp tử vong để làm loạn, kích động bách tính, sau đó thừa cơ khởi binh tạo phản. Thời đại này, thông tin lại không phát triển, căn bản không có chỗ để bác bỏ tin đồn, là thời kỳ đỉnh cao của hiệu ứng nhân ngôn đáng sợ, lời đồn đáng sợ. Tô Lăng sau khi lên ngôi bằng cách này, lại không có uy nghiêm, không có binh mã, sợ là không bao lâu sẽ bị thay đổi triều đại. Mặc dù như vậy cũng có thể tạm thời lên ngôi hoàng đế trong một thời gian ngắn, hoàn thành nhiệm vụ chính, nhưng lại vi phạm nghiêm trọng hình tượng nhân vật hoàng tử dã tâm xưng đế của hắn. Thế nào là dã tâm? Theo Tô Lăng, cái gọi là dã tâm chính là làm lớn mạnh. Hoàng tử dã tâm xưng đế, theo lý giải của Tô Lăng, chính là dùng thủ đoạn phi thường đoạt được ngôi vị, sau đó làm lớn mạnh, sáng tạo ra thời kỳ huy hoàng. Bởi vậy, Tô Lăng tuyệt đối sẽ không dùng hạ sách này để lên ngôi. Huống chi, mục đích khác của hắn khi tham gia trò chơi là luyện võ cường hóa bản thân, cướp lấy lợi ích lớn nhất, còn chưa đạt được, tự nhiên không thể cứ như vậy kết thúc trò chơi này. Có thể nói, sau khi loại bỏ tất cả người chơi, mới là thời gian biểu diễn thực sự của Tô Lăng. Tiếp theo chính là chờ đợi. Trong sân ngự thư phòng, nhìn lão hoàng đế đang hôn mê được khiêng đi, Tô Lăng suy nghĩ trong lòng. Tất cả hắn đều đã sắp đặt xong, tiếp theo chỉ cần chờ thời gian thúc đẩy sự việc tiến triển. Vào ban đêm, tin tức ngầm về việc 7 hoàng tử chết trong cung một ngày, đương kim thánh thượng bị tức ngất, trong nháy mắt lan truyền khắp kinh thành. Nhất là tin tức ngầm này chi tiết đến mức quá trình cửu hoàng tử ám sát, kết quả ngộ sát thái tử đều được lan truyền rõ ràng, mà việc nhị hoàng tử, tam hoàng tử, tứ hoàng tử, thất hoàng tử, thập ngũ hoàng tử 5 người bị chết, lại bị đồn là chọc giận thiên uy, bị thiên lôi giáng xuống đánh chết. Kết hợp với việc các quan lại quyền quý ở gần hoàng cung nói rằng, đúng là ngày hôm đó đã nghe thấy tiếng sấm nổ vang dội từ phía hoàng cung, trong lúc nhất thời, người tin vô số, kinh thành xôn xao. Này, nghe nói gì chưa? Ngay ngày hôm qua,
Khi Vạn Tuế gia của chúng ta triệu tập tất cả các hoàng tử gian dạy, Cửu hoàng tử đột nhiên phát điên, công khai ám sát đương kim thánh thượng, kết quả lại không cẩn thận giết nhầm thái tử. Đâu chỉ, ta còn nghe nói, nhị hoàng tử, tam hoàng tử, tứ hoàng tử, thất hoàng tử, thập ngũ hoàng tử, 5 người này, vì làm những việc người người oán trách, giữa ban ngày, trời trong vạn dặm liền bị trời cao giáng thiên lôi xuống đánh chết. Trời ạ, hoàng thất Đại Chu này đã làm những chuyện thương thiên hại lý gì, lại dẫn đến thiên phạt như vậy? Đây chính là hôn quân vô đạo, trời giáng tai họa. Im miệng, các ngươi muốn chết thì ra ngoài mà nói, đừng nói ở trà lâu của ta. Vô số lời đồn đại, tin đồn thất thiệt bắt đầu lan truyền khắp kinh thành. Cho dù quan phủ kinh thành đã lập tức phái số lượng lớn nhân thủ đến từng khu trong kinh thành, cảnh cáo các trà lâu tử quán, cũng bắt giữ không ít người tung tin, lại vẫn không ngăn được miệng lưỡi thiên hạ. Mà những tin tức này cũng không có gì bất ngờ, lại quay trở lại hoàng cung. Lão hoàng đế vốn đã đau buồn vì liên tiếp mất con, vô tình nghe được tin tức này, trực tiếp phụt một tiếng, tại chỗ tức đến thổ huyết, sau đó bệnh không dậy nổi. Vào ngày thứ 5 sau khi lão hoàng đế ngã bệnh, biên giới Đại Chu đột nhiên truyền đến tin khẩn cấp 800 dặm. Hỏa Nhung quốc, quốc gia láng giềng của Đại Chu, luôn có ma sát không ngừng, vào lúc này đã lựa chọn xâm lược biên giới Đại Chu. Trong lúc nhất thời, toàn bộ Đại Chu đều xôn xao. Đại Chu vốn phồn vinh thịnh vượng, trong khoảnh khắc trở nên dung chuyển trong ngoài, lòng người hoang mang, cả triều chỉ trích. Nhưng lão hoàng đế sau khi ngã bệnh, triều đình hỗn loạn, không có phương án tốt, đành phải triệu tập đương triều tể tướng Lý Khánh Nguyên và các trọng thần khác vào cung, thương nghị đối sách. Mà đối với tình hình trước mắt, Lý Khánh Nguyên đã khuyên giải, đề nghị lão hoàng đế cử hành tế thiên đại điển, an ủi trời xanh, trấn an dân tâm, đồng thời phái thành viên hoàng thất xuất chinh thảo phạt Hỏa Nhung quốc, làm gương, chấn hưng sĩ khí Đại Chu. Nhưng Hỏa Nhung quốc là dân tộc du mục, trời sinh thể trạng cường tráng, binh cường mã tráng, lại hung hãn không sợ chết. Nếu không phải Đại Chu binh lực đủ nhiều, căn bản không thể trấn áp được sự xâm phạm của Hỏa Nhung quốc. Mà dù là như vậy, mỗi khi Hỏa Nhung quốc xâm phạm, binh sĩ và tướng lĩnh ở biên giới Đại Chu đều tổn thất không ít, thế là việc phái thành viên hoàng thất nào xuất chinh liền trở thành vấn đề. Bởi vì cuộc xuất chinh này vô cùng nguy hiểm. Các hoàng tử còn lại khi nghe tin này đều biến sắc. Bất quá rất nhanh, họ đã không còn lo lắng. Bởi vì ứng cử viên kỳ thật đã sớm có kết quả. Sáng sớm, mặt trời mọc ở hướng đông. Hoàng cung, các hoàng tử, hô, trong phòng ngủ, một luồng khí lạnh từ trong miệng Tô Lăng đang nằm trên giường thốt ra. Cùng với luồng khí lạnh này phun ra, trong mắt và trong đầu hắn hiện lên một đoạn văn tự. Ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp độ thuần thục cộng 1. Ký chủ đã luyện tập 519 lượt ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp, tim, gan, lá lách, phổi, thận hoạt tính phát sinh biến đổi, lực lượng cộng 0.01, nhanh nhẹn cộng 0.01, thể lực cộng 0.01. Liên tục 7 ngày, hắn cuối cùng đã luyện đủ 519 lượt ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp để ngũ tạng hoạt tính phát sinh biến đổi, lực lượng, nhanh nhẹn, thể lực, ba loại thuộc tính cùng nhau tăng lên 0.01. 0.01 thuộc tính tăng cường, tuy có vẻ cực kỳ nhỏ bé, nhưng nếu lấy tiêu chuẩn 4 thuộc tính của người thường đều là 1 thì kỳ thật đã rất mạnh mẽ. Hơn nữa là ba loại thuộc tính cùng tăng 0.01. Ít nhất, theo Tô Lăng cảm nhận, hắn có thể cảm thấy khí lực và gân cốt của mình đều mạnh lên không ít, khả năng hô hấp và các chức năng tim phổi khác cũng trở nên mạnh mẽ hơn. 7 ngày liền có thể có hiệu quả này, hô hấp pháp của thế giới này cũng không phế như ta tưởng tượng. Cảm nhận được sự biến đổi của cơ thể, Tô Lăng trong lòng khá hài lòng. Đúng lúc hắn đang cảm nhận ba loại thuộc tính của cơ thể đều tăng cường 0.01. Bên ngoài hoàng tử các, người còn chưa đến, giọng nói the thé của Trương Công Công đã truyền đến, Thánh chỉ đến. Nghe được giọng nói của Trương Công Công, Tô Lăng ngẩng đầu, ánh mắt hơi nheo lại, cuối cùng cũng đến. Tất cả những gì hắn tỉ mỉ bố cục trước đó, chính là vì cơ hội xuất chinh này. Đối với những hoàng tử khác, đại diện hoàng thất xuất chinh thảo phạt Hỏa Nhung quốc, có thể nói là hung hiểm muôn phần, sợ hãi tránh không kịp. Nhưng đối với Tô Lăng, đây chính là cơ hội tốt nhất để hắn thực hiện dã tâm xưng đế, đồng thời cường hóa bản thân, cướp lấy lợi ích lớn nhất trong trò chơi này. Năng lực bản thân toàn chi của hắn có thể nhìn thấy thông tin về trải nghiệm cuộc đời của người khác. Điều này cho phép hắn biết được những nhược điểm sâu kín nhất của tất cả mọi người trong hoàng cung, thậm chí là trong triều đình, sau đó dùng để khống chế những người này làm việc cho mình. Trong tình huống không liên quan đến sinh tử tồn vong, cộng thêm thân phận hoàng tử của hắn đủ cao, khiến những người kia không có cách nào giết người diệt khẩu, bởi vậy, cơ bản không ai có thể phản kháng hắn. Nhưng, cũng chỉ có vậy thôi. Nếu hắn muốn dùng phương pháp này, khống chế những người bị hắn nắm giữ nhược điểm để ủng hộ hắn, vậy thì e rằng không thể như ý nguyện. Thân phận của hắn bây giờ bị lão hoàng đế không thích, đó không phải là bí mật gì, điều này trong mắt các quyền thần trong triều đình, đại diện cho việc không có hy vọng lên ngôi hoàng đế. Trong tình huống này, khiến những người này đứng về phía hắn, vậy thì liên quan đến sinh tử tồn vong. Cuộc tranh giành quyền lực hoàng gia, một khi đứng sai phe, đó chính là vạn kiếp bất phục. Một khi tân hoàng đăng cơ, những người đứng sai phe sẽ bị thanh toán, kết cục thê thảm. Bởi vậy, Tô Lăng không thể dùng nhược điểm của những quan viên quyền thần kia để uy hiếp họ, khiến họ đứng về phía mình, nếu không nhất định sẽ bị phản vệ. Hơn nữa, trong vương triều thời đại vũ khí lạnh,
có được sự ủng hộ của quan văn kỳ thật cũng không quan trọng như vậy. Trong trăm người vô dụng nhất là thư sinh, không phải là nói đùa. Trong vương triều thời đại này, thứ quan trọng nhất chính là binh quyền. Ai có thể khống chế binh quyền, người đó mới có tiếng nói. Chỉ cần không phải mưu phản, tướng quân nắm giữ binh quyền ở bên ngoài, cho dù là lời của hoàng đế cũng có thể không nghe. Tướng ở ngoài, quân lệnh có thể không nhận. Đây chính là sức mạnh của việc nắm giữ binh quyền. Tô Lăng dùng thủ đoạn thông thường đã không còn duyên với ngôi vị hoàng đế, chỉ có thể áp dụng thủ đoạn phi thường, lúc này mới có thể phá vỡ lẽ thường, thực hiện dã tâm đăng cơ. Mà phương pháp này chính là binh quyền. Đương nhiên, binh quyền cũng không phải dễ dàng khống chế như vậy. Binh sĩ, tướng quân, những người sát phạt khí nặng, uy hiếp bằng nhược điểm không có tác dụng lớn, thậm chí còn có thể hoàn toàn ngược lại. Loại người này giết chóc nhiều, trong lòng coi thường sinh mạng, nói một câu gan to bằng trời cũng không hề quá đáng. Ngươi dám vạch trần bí mật nhược điểm sâu kín nhất trong lòng hắn và dùng nó để uy hiếp hắn, cho dù ngươi là hoàng tử, chỉ cần hắn nổi giận, hắn liền dám bất chấp tất cả mà chém ngươi. Đối phó với loại người này, không thể cứng rắn, phải lấy nhu thắng cương, lấy cảm xúc cộng hưởng với đối phương, khiến đối phương trong lòng tán đồng ngươi. Chỉ cần đối phương trong lòng tán đồng ngươi, binh quyền mà hắn nắm giữ chính là binh quyền của ngươi. Mà biện pháp nhanh nhất có thể khiến binh sĩ, tướng lĩnh loại người này tán đồng ngươi, đương nhiên chính là tình bạn chiến hữu kết giao trên chiến trường. Không nhất thiết phải đồng sinh cộng tử, chỉ cần kề vai chiến đấu, cũng có thể không ngừng dẫn đầu thắng lợi, khiến binh sĩ, tướng lĩnh trước tiên tán đồng năng lực của ngươi, sau đó lại tạo ra một chút phiền toái, bỏ qua một chút lợi ích của mình, để lợi cho những binh sĩ, tướng lĩnh dễ dàng nhiệt huyết dâng trào này, khiến những người này cảm thấy ngươi là thực sự đang vì họ suy nghĩ, quan tâm đến sinh tử và cảm xúc của họ, không lâu sau, đối phương sẽ trung thành với ngươi. Lòng người đều là thịt làm, ai đối tốt với mình đều có thể cảm nhận được. Kiếp trước của Tô Lăng có một bộ phim tên là Đầu Danh Trạng, Bàng Thanh Vân trong phim chính là dùng kế này, từng chút đem đội ngũ cường đạo của Triệu Nhị Hổ và Khương Ngọ Dương trong vô hình chuyển hóa thành lực lượng của mình. Tình huống của Tô Lăng bây giờ so với Bàng Thanh Vân thì tốt hơn nhiều, còn có thân phận hoàng thất gia trì. Mặc dù là hoàng tử mà lão hoàng đế không thích nhất, nhưng tốt xấu gì cũng chiếm giữ danh nghĩa chính thống, tương đối mà nói càng dễ dàng thu được sự tán đồng của binh sĩ, tướng lĩnh đại chu, điều kiện tiên quyết là hắn thực sự có năng lực chỉ huy quân đội. Mà điểm này, đối với Tô Lăng mà nói thì càng không phải là vấn đề. Hắn tuy không biết chỉ huy quân đội, nhưng lại có năng lực bản thân toàn chi. Chỉ cần ra tiền tuyến, ở trong quân doanh cùng quân địch Hỏa Nhung quốc giằng co, hai bên coi như là đã thiết lập liên hệ. Đến lúc đó, mọi hành động của Hỏa Nhung quốc hắn đều có thể biết, chỉ cần đóng vai một chút cao thâm khó lường, lấy phương thức khảo nghiệm, đem tất cả những hành động mà Hỏa Nhung quốc có thể làm ra hỏi các mưu sĩ trong quân, sau đó lại căn cứ vào mưu lực mà các mưu sĩ đó đưa ra. Sau khi Hỏa Nhung quốc hành động, căn cứ vào những hành động khác nhau chỉ huy quân đội Đại Chu đưa ra những ứng phó tương ứng là được. Về phần sau này nếu các mưu sĩ và tướng lĩnh trong quân hỏi, tại sao có thể phán đoán chính xác hành động của Hỏa Nhung quốc như vậy, chỉ cần đưa ra biểu cảm vạn năng cười không nói là được. Đây chính là kế hoạch của Tô Lăng. Cũng là nguyên nhân tại sao hắn không ngừng làm cho ấn tượng của bản thân trong mắt lão hoàng đế trở nên tồi tệ đến cực điểm. Chính là vì để lão hoàng đế chán ghét hắn đến cực điểm, gặp phải loại chuyện này nhất định sẽ chọn hắn. Đồng thời, cũng có thể tạo ra một ấn tượng kẻ đáng thương lớn trong lòng bách tính, tranh thủ sự đồng tình của họ đối với kẻ yếu. Rõ ràng là bị Bát hoàng tử hạ độc, kết quả sau khi tra ra chân tướng, đối với Bát hoàng tử căn bản không có bất kỳ xử phạt nào. Rõ ràng là phụng mệnh chấp hành mệnh lệnh của lão hoàng đế, chém đầu Cửu hoàng tử công khai ám sát, kết quả lại rơi vào kết cục đại diện hoàng thất xuất chinh Hỏa Nhung, hung hiểm muôn phần. Điều này trong 36 kế, gọi là khổ nhục kế. Mặt khác, đợi đến quân đội, hắn còn có thể chuyên tâm luyện tập ngũ khí Triều Nguyên hô hấp pháp và sử dụng người man tộc Hỏa Nhung quốc để không ngừng luyện tập kỹ xảo chém giết của bản thân, tăng cường thực lực cứng rắn của bản thân, có thể nói là một công nhiều việc. Bởi vậy, khi giọng nói the thé của Trương Công Công truyền ra từ bên ngoài hoàng tử các, Tô Lăng không có bất kỳ bất ngờ hay bối rối nào, ngược lại còn có chút mừng rỡ mọi chuyện đã xong. Chỉ thấy hắn vội vàng đứng dậy đi ra ngoài, đi vào trong sân, đón lấy Trương Công Công cũng vừa lúc đi vào trong sân. Sau đó, hắn nghe Trương Công Công tuyên đọc thánh chỉ hắn đại diện hoàng thất xuất chinh thảo phạt Hỏa Nhung, diễn một màn vẻ mặt dần dần trở nên nặng nề, rồi lặng lẽ không lên tiếng nhận lấy thánh chỉ. Thập Tam điện hạ. Trương Công Công sau khi Tô Lăng nhận thánh chỉ, thở dài một tiếng nói, chuyến đi này điện hạ tự cầu phúc. Dứt lời, liền quay người rời đi. Cùng ngày, tin tức Thập Tam hoàng tử đại diện hoàng thất Đại Chu xuất chinh thảo phạt Hỏa Nhung liền nhanh chóng lan truyền khắp kinh thành. Các hoàng tử bản địa còn lại, từng người âm thầm thở phào nhẹ nhõm, đồng thời, đối với Tô Lăng đều tỏ ra hả hê trên nỗi đau của người khác. Mà dân gian, liên quan đến sự tích kẻ đáng thương lớn của Tô Lăng cũng bắt đầu dần dần lan truyền, khiến bách tính kinh thành khi nhàn rỗi bàn luận, đều tỏ ra đồng tình. 3 ngày sau, kinh thành, cửa Bắc, Ngự Lâm quân hùng hậu tập trung ở đây, lấy lão hoàng đế dẫn đầu, rất nhiều hoàng tử quyền thần làm bồi, long trọng tiễn biệt một đội ngũ hộ tống chuẩn bị xuất phát. Mà người dẫn đầu đội ngũ hộ tống này chính là đương kim thập tam hoàng tử Chu Minh Nghĩa. Chỉ thấy lúc này Chu Minh Nghĩa mặc một bộ trang phục màu vàng,
mặt không biểu cảm ngồi trên lưng ngựa chiến được hoàng thất lựa chọn đặc biệt. Dân chúng ra vào thành xung quanh thấy vậy, nhao nhao né tránh, không dám nhìn thẳng, đồng thời trong lòng còn dâng lên sự đồng tình vô hạn. Bên cạnh ngựa chiến, Tiểu Điệp khóc thành nước mắt, không ngừng dặn dò Tô Lăng phải chăm sóc tốt bản thân, kể rõ những thứ mình đã chuẩn bị cho Tô Lăng trong túi hành lý. Khi giờ lành đã đến, chỉ thấy người dẫn đầu đội ngũ Chu Minh Nghĩa hét lớn một tiếng, hô to, giờ lành đã đến, xuất phát. Theo mệnh lệnh vang lên, cả đội ngũ trùng trùng điệp điệp xuất phát, thẳng tiến về phía bắc. Nhìn đoàn người con trai thứ 13 dần dần đi xa, ánh mắt nhiệt thành ban đầu của lão hoàng đế dần dần trở nên lạnh nhạt. Đối với đứa con trai này, hắn có thể nói là chán ghét đến cực điểm. Những ngày này, mỗi lần nhắm mắt, trước mắt hắn lại hiện ra cảnh tượng ngày đó trong ngự thư phòng, tên nghịch tử kia cầm trong tay lưỡi đao dính đầy máu, chém đầu ca ca của mình. Nếu nói, việc con trai thứ 13 khi còn trẻ muốn cưới kỹ nữ chỉ là khiến hoàng thất hổ thẹn, khiến hắn không thích đứa con trai này, thì chuyện xảy ra ngày đó trong ngự thư phòng chính là triệt để khiến hắn chán ghét đứa con trai này. Cho dù đó là mệnh lệnh của hắn, nhưng những người khác đều biết suy đoán tính tình của hắn, không dám ra tay, tại sao ngươi lại dám? Bất quá, cho dù trong lòng chán ghét, nhưng vì Quân Vô Hí Ngôn và vì đối phương là con trai của hắn cũng không làm gì cả. Chỉ là, sự lạnh lùng của đối phương khiến trong lòng hắn cực kỳ khó chịu, bởi vì điều này khiến hắn nhớ lại những chuyện khi bản thân tranh giành ngôi vị hoàng đế. Cũng chính bởi vì như vậy, hắn mới chán ghét con trai thứ 13 giống hắn như vậy. Hắn tuyệt đối không hy vọng con trai mình có bản tính giống hệt mình. Bệ hạ, gió lớn, thái y nói ngài không nên đứng gió quá nhiều, chúng ta nên trở về. Suy nghĩ bị giọng nói của Trương Công Công bên cạnh kéo về, đợi đến khi lấy lại tinh thần, phương xa đã không còn bóng dáng của đoàn người con trai thứ 13. Hơi gật đầu lên tiếng, lão hoàng đế lại nhìn thoáng qua hướng con trai thứ 13 rời đi, rồi hạ lệnh hồi cung. Đối với việc con trai thứ 13 lần này xuất chinh thảo phạt Hỏa Nhung, trong lòng hắn không có bất kỳ kỳ vọng nào. Sống hay chết, đều xem tạo hóa cá nhân. Có thể sống sót trở về thì sống sót trở về, nếu không thể, thì cũng thôi. Hắn đã mất đi 8 người con trai, lại mất đi một đứa không được yêu thích nhất cũng không quan trọng. Đây chính là suy nghĩ trong lòng hắn. Bất quá, có thể trước đó để con trai thứ 13 đại diện hoàng thất xuất chinh thảo phạt, ngược lại cũng coi như là tận dụng hết khả năng của nó. Sau đó, lão hoàng đế sau khi cử hành xong tế thiên đại điển, liền bắt đầu ẩn cư, tĩnh tâm dưỡng bệnh. Không có đứa con trai thứ 13 chướng mắt trong cung, tâm trạng của hắn cũng thoải mái hơn không ít, dưới sự chăm sóc tận tình của thái y, tình trạng cơ thể cũng dần dần chuyển biến tốt. Những lời đồn đại trong dân gian, sau khi Đại Chu cử hành xong tế thiên đại điển và phái thập tam hoàng tử đại diện hoàng thất xuất chinh thảo phạt Hỏa Nhung quốc xâm phạm, cũng dần dần lắng xuống. Còn lại, cũng chỉ có một chút lời lẽ đồng tình thương xót thập tam hoàng tử, ngược lại cũng không phải là vấn đề gì. Cứ như vậy, thời gian trôi qua. Đảo mắt 1 tháng đã trôi qua. Vào một đêm nọ, lão hoàng đế đang phê duyệt tấu chương trong ngự thư phòng, đột nhiên, một giọng nói trầm thấp khàn khàn từ một góc nào đó trong ngự thư phòng vang lên. Bệ hạ, đây là tin tức từ Hỏa Thần quân ở biên cương truyền đến, vi thần cảm thấy bệ hạ nên xem qua. Dứt lời, một bóng người từ trong bóng tối của ngự thư phòng bước ra, đưa một quyển văn thư lên bàn sách trước mặt lão hoàng đế. Hả? Lão hoàng đế hơi ngạc nhiên nhíu mày, sau đó cầm lấy quyển văn thư kia, mở ra xem. Mà theo dõi, lông mày của hắn dần dần nhíu lại. Khi xem hết tất cả văn thư, lông mày của lão hoàng đế đã nhíu lại thành một chữ xuyên. Con trai thứ 13 lại còn có thiên phú về mưu lược quân sự. Nội dung trong văn thư chính là một tin chiến thắng. Trong cuộc chiến chống lại sự xâm lược của Hỏa Nhung quốc, đại quân trấn thủ biên giới phía Bắc Hỏa Thần quân đã thành công đẩy lùi một đợt tấn công của Hỏa Nhung man tộc. Trong đó, thủ lĩnh của Hỏa Thần quân, trấn Bắc đại tướng quân Trần Khuê Tông, đặc biệt miêu tả ngắn gọn công lao của Tô Lăng trong văn thư, tuyên bố lần này có thể thành công đẩy lùi cuộc tấn công của Hỏa Nhung man tộc, Tô Lăng là người có công đầu. Chính là nhìn thấy dòng chữ Tô Lăng có công đầu, mới khiến lão hoàng đế nhíu mày. Nói thật, 1 tháng trôi qua, nếu không phải có quy tắc văn thư mật báo này, hắn cũng đã gần quên mất việc con trai thứ 13 đại diện hoàng thất nắm giữ ấn soái xuất chinh, thảo phạt Hỏa Nhung. Hắn thấy, con trai thứ 13 đại diện hoàng thất xuất chinh thảo phạt Hỏa Nhung, kết quả tốt nhất chính là co đầu rút cổ trong quân doanh không ra, chịu sự khinh bỉ trong lòng của binh sĩ và tướng lĩnh Hỏa Thần quân. Sau đó ở lại một khoảng thời gian dài ngắn không biết, đợi đại quân Bắc cảnh đẩy lùi Hỏa Nhung quốc man tộc xâm phạm, rồi trở lại kinh thành. Không ngờ, kẻ này thế mà lại có thiên phú về mưu lược quân sự, điều này lão hoàng đế không ngờ tới. Bệ hạ, tin chiến thắng từ Bắc cảnh hẳn là ngày mai mới đến kinh thành, bệ hạ xem lần này nên xử lý tin chiến thắng như thế nào. Tên ám vệ kia mở miệng nói. Thông thường mà nói, có tin chiến thắng tự nhiên phải tuyên truyền rầm rộ, binh sĩ truyền tin chiến thắng đi vào kinh thành, còn chưa vào cửa liền sẽ lớn tiếng hô vang tin chiến thắng một đường đến hoàng thành, dùng cái này để trấn an dân tâm, sau đó khi hoàng thượng cũng sẽ ban thưởng lớn. Nhưng ám dạ ti bên kia cũng biết, lão hoàng đế chán ghét thập tam hoàng tử, bởi vậy đặc biệt đưa tin chiến thắng ra trình lên, để lão hoàng đế có thể sớm suy nghĩ kỹ phải làm thế nào. Lão hoàng đế nhìn văn thư trước mặt, trong đầu không khỏi lại hiện lên cảnh tượng ngày đó hơn 1 tháng trước, trong ngự thư phòng,
con trai thứ 13 cầm trong tay lưỡi đao đẫm máu. Lập tức, cảm giác chán ghét mà bản thân đã nhanh chóng lãng quên, trong nháy mắt lại dâng lên trong lòng. Trẫm biết, Ám Dạ Ti các ngươi làm rất tốt. Khen ngợi một câu, lão hoàng đế trong lòng đã có quyết định liên quan đến việc ban thưởng cho tin chiến thắng lần này. 5 ngày sau, biên giới phía bắc, đại bản doanh của Thần Hỏa quân, trong trướng của tướng quân, rầm, một bàn tay to lớn thô ráp đột nhiên đập vào bàn trà bên cạnh. Trấn Bắc đại tướng quân của Đại Chu Trần Khuê Tông trợn mắt đứng dậy, quát hỏi: tại sao trong phong thưởng lại không có Thập Tam điện hạ? Bản tướng quân đã đích thân viết tin chiến thắng, bên trong đã ghi rõ ràng công lao của Thập Tam điện hạ, tại sao trong phong thưởng lại không có Thập Tam điện hạ? Nói xong, liền vội vàng giải thích với một nam tử trẻ tuổi ngồi ở phía dưới: Thập Tam điện hạ, ta thực sự đã viết công tích của ngài trong tin chiến thắng, tuyệt đối không có chuyện chiếm đoạt công lao, xin ngài đừng hiểu lầm. Ta nhất định sẽ điều tra rõ ràng chuyện này. Sau khi giải thích xong, lại nhìn chằm chằm vào binh sĩ tướng lĩnh mang phong thưởng trở về, phẫn nộ nói: có phải có người bảo ngươi xuyên tạc tin chiến thắng, hoặc là ngủ quá say ở trạm dịch bị người tráo đổi? Binh sĩ tướng lĩnh bị chất vấn kia vội vàng kêu oan: tướng quân sao có thể nói như vậy? Nếu không phải có Thập Tam điện hạ, mạng của thuộc hạ hơn 10 ngày trước đã mất rồi. Thuộc hạ làm sao có thể làm ra loại chuyện này? Nếu tướng quân không tin, mà tướng có thể chết để chứng minh trong sạch. Dứt lời, liền muốn đứng dậy rút đao tự sát, nhưng bị Trấn Bắc đại tướng quân Trần Khuê Tông một cước đá ngã lăn trên mặt đất. Cút! Tô Lăng lặng lẽ nhìn cảnh tượng trước mắt, tuy vết tích diễn xuất rất rõ ràng, nhưng hắn vẫn phối hợp, đúng lúc mở miệng nói: thôi, Trần tướng quân, chuyện trong phong thưởng không có ta, kỳ thật không liên quan gì đến Mao phó tướng, là do nguyên nhân của ta. Dứt lời, hắn chậm rãi đứng dậy, tiếp tục nói: kỳ thật có phong thưởng hay không cũng không quan trọng, có thể đuổi những kẻ man tộc Hỏa Nhung quốc xâm phạm Đại Chu của chúng ta ra ngoài mới là quan trọng nhất, đây vốn là việc mà người hoàng thất chúng ta nên làm. Thôi, cứ như vậy đi, chuyện phong thưởng Trần tướng quân cũng không cần hỏi nữa, ta tin rằng sớm muộn có một ngày những gì ta làm ra sẽ khiến phụ hoàng cảm động. Nói xong, hắn liền cất bước ra khỏi trướng, để lại hai người đang diễn kịch trong trướng nhìn nhau. Tướng quân, vị Thập Tam điện hạ này ngược lại là người thông minh, sớm biết vậy đã không tốn công sức diễn như thế. Nói nhảm, không phải người thông minh thì làm sao có tài năng quân sự như vậy, thế mà lại có thể biết trước những kẻ man tộc Hỏa Nhung quốc đó từ nơi hẻo lánh như vậy đánh lén, thật thần kỳ. Đúng vậy, lúc đầu khi biết vị điện hạ này đại diện hoàng thất nắm giữ ấn soái đến đây, thuộc hạ còn tưởng rằng lại là hoàng thất làm màu, không ngờ rằng lần này lại đưa tới một vị quân thần. Hơn nữa, vị quân thần này dường như cũng có thành tích trong hô hấp pháp, thể trạng không hề thua kém binh lính trong doanh chúng ta, thậm chí còn mạnh hơn không ít, chỉ là không có kinh nghiệm chém giết. Nói nhảm, ở lâu trong kinh thành loại địa phương kia thì làm sao có kinh nghiệm chém giết. Bất quá ta ngược lại có chút hiếu kỳ, vị điện hạ này đã thông minh như vậy, tại sao lại đắc tội đương kim thánh thượng trong kinh thành, đến nỗi lập công lao cũng không được phong thưởng? Ai biết được, có lẽ người thông minh cũng có những việc không am hiểu. Nghe nói trong hoàng cung đấu đá lẫn nhau còn mệt hơn đánh trận, có lẽ vị này không am hiểu cái này. Trong trướng, Trần Khuê Tông vị Trấn Bắc đại tướng quân này và phó tướng nhỏ giọng thì thầm suy đoán. Mà Tô Lăng đi ra khỏi trướng thì khóe miệng khẽ nhếch lên một nụ cười nhạt. Đúng, chính là như vậy. Lập công không thưởng, liên tục duy trì, chậm rãi tích lũy cảm xúc mà hắn mong muốn. Nửa tháng trước, hắn đã tốn nửa tháng, cuối cùng từ kinh thành Đại Chu đi đến Bắc cảnh giáp giới với Hỏa Nhung quốc, tiến vào đại bản doanh của Hỏa Thần quân trấn thủ biên giới phía Bắc. Ngay từ đầu, trong quân doanh quả thực có rất nhiều binh sĩ tướng lĩnh, thậm chí Trần Khuê Tông vị Trấn Bắc đại tướng quân này cũng có chút xem thường hắn. Bất quá, sau khi hắn dùng chút thủ đoạn, phô bày ra thể trạng cường tráng vượt xa người thường nhờ luyện tập ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp trong nửa tháng qua, tăng thêm 0.02 cho mỗi thuộc tính lực lượng, nhanh nhẹn, thể lực, cuối cùng đã giành được sự tán thành của các binh lính, tướng lĩnh trong Hỏa Thần quân. Sau đó, hắn lại dựa vào năng lực bản thân toàn chi, nhìn ra một lần đánh lén của Hỏa Nhung quốc từ một tuyến đường hẻo lánh, cứu được một đội ngũ của Hỏa Thần doanh, triệt để giành được sự tôn trọng của Hỏa Thần quân. Sau đó, hắn lại thể hiện mấy lần tài năng mưu lược quân sự, đều đoán đúng kế hoạch của Hỏa Nhung man tộc. Hỏa Thần quân lập tức nảy sinh lòng tôn kính đối với hắn, từ trên xuống dưới, đều từ trong ra ngoài, xuất phát từ nội tâm tôn kính hắn. Đương nhiên, vì thời gian ngắn ngủi, mới hơn nửa tháng, Hỏa Thần quân tuy tôn kính hắn, nhưng còn chưa đến mức có thể trung thành với hắn. Bởi vậy, Trần Khuê Tông vị Trấn Bắc đại tướng quân này sau khi biết hắn không nhận được phong thưởng, liền liên hợp với phó tướng diễn một màn kịch như vậy. Đối với điều này, Tô Lăng ngược lại cũng không để ý. Mới hơn nửa tháng mà thôi, không thể trung thành với hắn là chuyện rất bình thường. Nhưng theo thời gian, hắn cứu những người này nhiều lần, tự nhiên sẽ dần dần trung thành với hắn, vì hắn không được phong thưởng mà căm phẫn bất bình. Hắn muốn chính là loại tâm tình này. Hiện tại, hắn tiến vào trò chơi đến nay, tính toán đâu ra đấy cũng mới chưa đến 2 tháng, khoảng cách thời hạn nhiệm vụ 1 năm còn rất dài, không vội. Về sau, Tô Lăng mỗi ngày luyện tập ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp chậm rãi tăng cường thuộc tính của bản thân, đồng thời, thỉnh thoảng lại hạ mình, hòa mình với các binh sĩ của Hỏa Thần quân, tỉ thí võ nghệ, từ đó học hỏi kinh nghiệm chém giết. Đồng thời, trong chiến sự với Hỏa Nhung quốc, hắn dựa vào năng lực bản thân toàn chi, liên tiếp thể hiện ra khả năng dự đoán kinh người.
Sau đó lấy phương thức khảo nghiệm, hỏi các mưu sĩ và tướng sĩ trong quân doanh cách đối phó. Có hắn dự đoán chính xác hành động của Hỏa Nhung quốc trước, các mưu sĩ và tướng sĩ trong Hỏa Thần doanh tự nhiên cũng không nghi ngờ gì, nhao nhao thể hiện tài năng, đưa ra câu trả lời của mình, chưa từng nghĩ tới, quân thần trong mắt họ kỳ thật căn bản không biết chỉ huy quân đội. Cứ như vậy, với tình huống có được thông tin tuyệt đối chênh lệch, lại thêm học hỏi được kế sách ứng phó từ các mưu sĩ và tướng lĩnh trong Hỏa Thần quân, đối mặt với sự xâm phạm của Hỏa Nhung quốc, Hỏa Thần quân gần như mỗi trận chiến sự đều có thể giành chiến thắng với thương vong ít nhất, đánh cho Hỏa Nhung quốc man tộc xâm phạm liên tục bại lui. Mà một trận lại một trận tin chiến thắng cũng không ngừng truyền đến kinh thành, lòng dân được ủng hộ cực điểm. Thế cục vốn loạn trong giặc ngoài cũng dần dần trở nên ổn định. Hỏa Thần quân bên trong, danh vọng của Tô Lăng cũng không ngừng tăng cao, danh hiệu quân thần từ Bắc cảnh bắt đầu lan rộng ra toàn Đại Chu, công lao của hắn cũng được trấn Bắc đại tướng quân Trần Khuê Tông ghi lại cẩn thận, truyền về kinh. Thế nhưng, cho dù mỗi trận tin chiến thắng đều có số lượng lớn phong thưởng được chuyển đến Bắc cảnh, nhưng các binh sĩ trong Hỏa Thần quân lại phát hiện, những phong thưởng này liên quan đến Tô Lăng, không thể nói là không có, nhưng lại cực kỳ không xứng với những công lao huy hoàng kia. Mỗi một trận chiến sự, chỉ huy chính xác đều là đang cứu vãn tính mạng của vô số binh sĩ. Hơn nữa, Tô Lăng chưa từng ra vẻ hoàng tử, thỉnh thoảng còn hòa mình với các binh sĩ, tướng lĩnh, luận bàn võ nghệ. Ân cứu mạng như vậy cộng thêm việc thân dân, Tô Lăng tại Hỏa Thần quân đã sớm giành được sự tán thành của đại bộ phận binh sĩ, tướng lĩnh. Theo việc hắn không ngừng lập công không thưởng, binh sĩ, tướng lĩnh dần dần bắt đầu trung thành với hắn, bắt đầu vì hắn kêu bất bình. Tuy nhiên, đối với việc binh sĩ, tướng lĩnh vì hắn kêu bất bình, Tô Lăng chưa từng châm ngòi thổi gió, ngược lại dùng lời tốt trấn an, nói mình trong cung gấm vóc lụa là không thiếu những phong thưởng này. Đồng thời, còn nói rằng thân là con cháu hoàng thất, vì nước vì dân là chuyện đương nhiên, sau đó ngâm nga nửa câu thơ lo trước cái lo của thiên hạ, vui sau cái vui của thiên hạ, để thể hiện tấm lòng. Khí phách như vậy, lập tức lại chinh phục các binh sĩ, tướng lĩnh của Hỏa Thần quân. Trong lòng đối với Tô Lăng không khỏi càng thêm kính nể, đồng thời, đối với việc phong thưởng bất công trong kinh cũng càng thêm oán giận. Bất quá, Tô Lăng đã nói đến mức này, họ cũng không tiện nói gì thêm. Về sau, dưới sự chỉ huy của Tô Lăng, Hỏa Thần quân không ngừng tiến công, đánh cho Hỏa Nhung quốc man tộc liên tục bại lui, một đường từ Bắc cảnh Đại Chu lui về lãnh thổ Hỏa Nhung quốc. Đến tận đây, nguy cơ xâm lược của Hỏa Nhung quốc coi như là đã được giải quyết triệt để. Chỉ là, những thắng lợi liên tiếp lại khiến cho bao gồm cả trấn Bắc đại tướng quân Trần Khuê Tông, gần như tất cả mọi người trong Hỏa Thần quân đều có chút tự mãn. Sau khi đánh lui Hỏa Nhung quốc man tộc về nước, lại vẫn không hài lòng, muốn thừa thắng truy kích, xâm lược Hỏa Nhung, cướp đoạt tài nguyên, đồng thời tiện thể báo thù cho việc Hỏa Nhung quốc đã nhiều lần xâm lược biên giới Đại Chu. Khi thấy tất cả mọi người trong Hỏa Thần quân cảm xúc dâng trào, đã bắt đầu tưởng tượng cảnh xâm lược Hỏa Nhung quốc, cướp bóc vật tư, Tô Lăng biết, bước ngoặt trên con đường dã tâm xưng đế của hắn cuối cùng đã đến. Hỏa Thần quân, trong trướng, Trần Khuê Tông cùng các tướng lĩnh, mưu sĩ dưới trướng, vừa uống rượu, vừa bàn bạc nên xâm lược Hỏa Nhung quốc như thế nào. Tô Lăng ngồi trong đám người, ra vẻ nhíu mày, nghe mọi người bàn bạc. Khi bị Trần Khuê Tông hỏi ý kiến về việc xâm lược Hỏa Nhung quốc, Tô Lăng chần chờ trả lời, ta cảm thấy việc này không nên nóng vội, cần phải bàn bạc kỹ hơn. Hỏa Nhung tuy là một quốc gia, nhưng lại do các bộ lạc tạo thành, bây giờ tuy họ bại lui, nhưng nguyên nhân chính là do nội bộ của họ không hòa hợp. Một số bộ lạc muốn đến Đại Chu của chúng ta cướp đoạt tài nguyên, một số thì muốn phát triển chậm rãi trong lãnh thổ của mình. Mặc dù cuối cùng đều dẫn đến việc xâm lược Đại Chu của chúng ta, nhưng ta nghĩ đó chắc chắn là kết quả của việc thiểu số phục tùng đa số. Những bộ lạc muốn phát triển chậm rãi trong lãnh thổ của mình, trong cuộc chiến lần này rất nhiều đã ra công không ra sức, điều này mới khiến quân ta có thể liên tiếp giành thắng lợi. Tuy nhiên, một khi quân ta xâm lược Hỏa Nhung, cướp đoạt tài nguyên trong lãnh thổ của họ, tất nhiên sẽ kích thích sự hung hãn của những bộ lạc không ủng hộ chiến tranh đó, đến lúc đó, có thể sẽ phải đối mặt với sự phản công rất mãnh liệt. Tô Lăng nói ra những lo lắng của mình. Nhưng Trần Khuê Tông và những người khác nghe xong, lại cười nói, 3 tháng nay Hỏa Nhung man tộc liên tiếp đại bại, tổn binh hao tướng, sĩ khí tổn hao nhiều, đã là đường cùng, cho dù có phản công mãnh liệt thì có thể làm gì, điện hạ quá lo lắng rồi. Tô Lăng nhíu mày, sau đó cười cười, nói, hy vọng là ta quá lo lắng. Hắn không tiếp tục phản đối. Sau đó, Trần Khuê Tông và các tướng sĩ khác sau khi bàn bạc xong, liền lập tức điều động binh mã, bắt đầu xâm lược Hỏa Nhung quốc. Vì là chủ động xuất kích cướp đoạt, không cần phải bàn chiến lược, bởi vậy, Tô Lăng vị quân thần này liền được ở lại đại bản doanh. 3 ngày sau, vào buổi trưa, Tô Lăng đang ở trong lều vải của mình trong quân doanh, chuyên tâm luyện tập hô hấp pháp. Đột nhiên, trong đầu hắn bỗng nhiên xuất hiện một đoạn thông tin. Trần Khuê Tông dẫn đầu Hỏa Thần quân xâm lược Hỏa Nhung quốc, cướp đoạt tài nguyên của Hỏa Nhung quốc, điều này đã khơi dậy sự hung hãn của các bộ lạc Hỏa Nhung quốc không ủng hộ chiến tranh. Những kẻ man di chưa được khai hóa trong lòng ẩn chứa sự hung ác tột cùng, Hỏa Nhung quốc bắt đầu đoàn kết nhất trí, phản công mãnh liệt, đội quân xâm lược của Trần Khuê Tông dẫn đầu Hỏa Thần quân bị bao vây, lâm vào khổ chiến. Mặt khác, để trả đũa, Hỏa Nhung quốc còn tổ chức một đội thiết kỵ bí mật tên là Yết Lang đi đường vòng từ Đại Lĩnh Sơn, vào tối nay tập kích Thủ Nhung thành, tiến hành đốt giết tàn sát. Hành động này sẽ cắt đứt nguồn cung cấp lương thảo của Hỏa Thần quân. Nguồn cung cấp lương thảo
Liên quan đến bản thân, Tô Lăng trong đầu không có gì bất ngờ, nổi lên phản hồi của bản thân toàn chi. Vốn đang cùng các binh sĩ luận bàn trong đại bản doanh của Hỏa Thần Quân, Tô Lăng đột nhiên dừng tay nói, hôm nay ta bỗng nhiên muốn đến Thủ Nhung Thành đi dạo, các ngươi có ai muốn đi cùng ta không? Thủ Nhung Thành là thành trì gần nhất ở khu vực biên giới phía Bắc Đại Chu giáp với Hỏa Nhung quốc. Từ cái tên Thủ Nhung có thể thấy được tầm quan trọng của thành trì này, Hỏa Thần Quân có thể trấn thủ Bắc Cảnh, hoàn toàn nhờ vào việc thành trì này tích trữ lương thực và định kỳ cung cấp lương thảo. Bình thường, Thủ Nhung Thành có trọng binh trấn giữ, nhưng bây giờ, vì muốn xâm lược Hỏa Nhung quốc, lực lượng lưu thủ trong quân doanh không đủ, liền điều một phần binh lực của Thủ Nhung Thành đến quân doanh. Các bộ lạc Hỏa Nhung quốc vốn có những tiếng nói bất đồng trong nội bộ, một số bộ lạc tiêu cực biếng nhác, gia công không ra sức, bởi vậy cũng không thể hiện ra được thực lực của Hỏa Nhung man tộc. Nhưng bây giờ, bị Trần Khuê Tông dẫn Hỏa Thần Quân xâm lược cướp đoạt, sự hung hãn của những kẻ man tộc này lập tức bị kích thích. Nhận thức càng thấp, càng ác một cách đương nhiên. Những kẻ man tộc Hỏa Nhung quốc chưa được khai hóa, không được giáo dục này, đã quen với việc xâm lược biên giới Đại Chu để cướp đoạt, bản thân cũng không cảm thấy có gì, thậm chí còn cảm thấy đó là điều đương nhiên. Nhưng bây giờ, sau khi bộ lạc gia viên của mình bị cướp đoạt, họ lập tức căm thù Đại Chu đến cực điểm. Đại Lĩnh Sơn là một ngọn núi lớn trải dài giữa Đại Chu và Hỏa Nhung quốc ở khu vực giáp danh này. Nó cao ngất hiểm trở, người thường căn bản khó mà vượt qua, không cẩn thận sẽ rơi vào vực sâu vạn trượng. Nhưng bây giờ, Hỏa Nhung quốc vì muốn trả đũa, liền không tiếc hy sinh tính mạng cũng muốn vượt qua ngọn núi lớn này để đánh lén Thủ Nhung Thành, có thể thấy được lòng căm thù của họ sâu đậm đến mức nào. Tô Lăng kết hợp với tính cách của người man tộc Hỏa Nhung quốc, giữa tình hình hai bên, đã phỏng đoán được kết quả hiện tại. Nhưng hắn cố ý không nói ra, chính là vì triệt để biến Hỏa Thần Quân thành quân đội của riêng mình. Những hành vi trước đó chỉ là để Hỏa Thần Quân trên dưới thân cận với hắn, tôn trọng và kính nể hắn, nhưng giữa hai bên vẫn luôn có một tầng ngăn cách. Nguyên nhân chỉ có một, thân phận của hắn quá cao xa. Đại Chu hoàng tử, thần cơ diệu toán quân thần. Cho dù là thân phận nào, đều là người thường không cách nào chạm tới. Mặc dù hắn nhiều lần thể hiện thái độ thân dân, xâm nhập cơ sở của Hỏa Thần Quân, cũng khó có thể xóa bỏ khoảng cách giai cấp giữa hai bên. Cho nên, hắn cần phải phá vỡ loại khoảng cách giai cấp này. Mà đồng sinh cộng tử, quên mình vì người, không thể nghi ngờ là biện pháp hữu hiệu nhất. Đương nhiên, hắn không phải thực sự muốn quên mình vì người, chỉ là khổ nhục kế mà thôi. Điện hạ muốn đi Thủ Nhung Thành đi dạo, vậy thì tốt, ta đi cùng điện hạ. Nghe thấy Tô Lăng đột nhiên muốn đi Thủ Nhung Thành, lập tức có binh sĩ giơ tay, hoặc là vì tán đồng, hoặc là vì nịnh bợ, tỏ ý muốn đi cùng Tô Lăng. Tô Lăng cũng không quan tâm những người này xuất phát từ mục đích gì, hắn lúc này lựa chọn một số binh sĩ lợi hại nhất trong những lần luận bàn bình thường, cùng đi Thủ Nhung Thành. Sau khi họ đến Thủ Nhung Thành, đêm đó, bên ngoài Thủ Nhung Thành, lửa cháy khắp nơi, tiếng la giết không ngừng. 2 ngày sau, Trần Khuê Tông, người cuối cùng đã thoát khỏi vòng vây của các bộ lạc Hỏa Nhung quốc, mang theo đội quân thương vong thảm trọng, mệt mỏi trở về doanh trại. Hắn, người đã hối hận sâu sắc vì không nghe lời Tô Lăng, sau khi trở về doanh trại, lập tức nhận được tin Thủ Nhung Thành bị tập kích. Cái gì? Trong trướng, Trần Khuê Tông vừa cởi bỏ áo giáp, kinh ngạc nhìn binh sĩ trước mặt, vẻ mặt khó tin, hôm trước Thủ Nhung Thành bị tập kích, Thập Tam điện hạ ngày đó vừa vặn mang theo một đội ngũ đến đó, liều chết giữ thành, bảo vệ một phần lương thảo của quân ta, hiện tại không rõ sống chết. Vâng, binh sĩ báo cáo tin tức đáp. Nhận được xác nhận, Trần Khuê Tông trong lòng lập tức dâng lên hối hận vô hạn, vội vàng nói, điện hạ bây giờ ở đâu, mau dẫn ta đi. Kinh thành, hoàng cung, ngự thư phòng. Lão hoàng đế ngồi tại ngự án, cau mày nhìn những tin chiến thắng trải rộng trước mặt, trên mỗi tờ đều có tên của đứa con trai thứ 13, hơn nữa cơ bản đều là công đầu. Đây là điều hắn không hề ngờ tới. Vốn dĩ phái con trai thứ 13 đại diện hoàng thất nắm giữ ấn soái xuất chinh, chẳng qua là kế sách trấn an lòng dân. Nhưng ai biết con trai thứ 13 lại ẩn giấu sâu như vậy, có được thiên phú quân sự chưa từng có. Danh hiệu quân thần đã bắt đầu lan truyền từ Bắc Cảnh đến khắp Đại Chu. Nếu đối phương sớm thể hiện tài năng quân sự này, mà không phải làm ra những chuyện hỗn xược như muốn cưới kỹ nữ, có lẽ hắn đã không có thành kiến sâu sắc với con trai thứ 13 như vậy, có lẽ giữa hai bên đã không phải là cục diện như bây giờ. Đáng tiếc, đã quá muộn. Hắn hiện tại đã không thể quên được ngày đó tại ngự thư phòng, con trai thứ 13 chém đầu Cửu hoàng tử. Hơn nữa, gần đây hắn càng ngày càng lo lắng một chuyện. Con trai thứ 13 có thiên phú quân sự quân thần, đến Bắc Cảnh chinh phạt Hỏa Nhung chưa đầy 3 tháng đã đuổi được quân man tộc Hỏa Nhung quốc xâm phạm ra ngoài. Nếu cứ tiếp tục như vậy, khó đảm bảo sau này sẽ không xảy ra tình huống công cao lấn chủ. Thế nhưng, con trai thứ 13 hiện tại liên tiếp lập chiến công, hắn cũng không tiện cách chức đối phương, dù sao trước đó, những tin chiến thắng liên tiếp, hắn đã ban cho một số phần thưởng không đáng kể, đã gây ra một số lời chỉ trích trong Hỏa Thần Quân ở Bắc Cảnh. Và trong dân gian Đại Chu, nếu lại cưỡng ép cách chức con trai thứ 13, xóa bỏ công tích, sợ là sẽ bị gán cho cái danh hôn quân. Nhưng nếu không áp chế người này, hắn lại lo lắng tương lai kẻ này công cao lấn chủ, nảy sinh dã tâm, làm ra những chuyện đại nghịch bất đạo mà nó đã từng làm. Nghĩ đến đây, lão hoàng đế không khỏi nhíu mày càng sâu. Hắn thiếu một cái cớ. Đúng lúc này, một giọng nói trầm thấp khàn khàn vang lên, "Bệ hạ,
Bắc Cảnh lại có tin tức mới. Hỏa Nhung quốc man tộc không phải đã bị đuổi ra khỏi lãnh thổ rồi sao, lại có tin chiến thắng gì? Lão hoàng đế hơi mất kiên nhẫn nói. Trong 2 tháng này, hắn đã bị những tin chiến thắng liên tiếp từ Bắc Cảnh truyền đến làm cho phiền lòng không thôi. Hắn thấy, mỗi một bản tin chiến thắng từ Bắc Cảnh truyền đến, đều giống như con trai thứ 13 đang đòi hỏi phong thưởng từ hắn, có thể nói là vô cùng bực bội. Hắn hiện tại đã đủ phiền, lại không muốn nghe thấy bất kỳ tin chiến thắng nào. Bệ hạ, lần này tin tức truyền đến không giống như vậy. Tên ám vệ của Ám Dạ Ti kia mở miệng nói, Trấn Bắc đại tướng quân Trần Khuê Tông tham công liều lĩnh, dẫn quân xâm lược Hỏa Nhung. Kết quả khơi dậy sự hung hãn của Hỏa Nhung man tộc, lại thêm không quen địa hình, cho nên dẫn đến tổn binh hao tướng. Mặt khác, Hỏa Nhung man tộc còn phái người từ Đại Lĩnh Sơn vượt qua, đánh lén Thủ Nhung thành. Nghe nói vốn phái 300 lang kỵ, kết quả cuối cùng thành công vượt qua Đại Lĩnh Sơn chỉ có hơn 100 lang kỵ. Mà lúc đó Thập Tam điện hạ vừa vặn ở Thủ Nhung thành, liều chết chống cự, cuối cùng mới giữ vững Thủ Nhung thành, bảo vệ một phần lương thảo dự trữ. Hả? Nghe được tin tức không giống như vậy, lão hoàng đế không khỏi nhướng mày, kẻ này rốt cuộc cũng phạm sai lầm. Ám vệ báo cáo có chút hoài nghi, không biết lỗ tai của đương kim thánh thượng có vấn đề gì không. Gã rõ ràng báo cáo là Trần Khuê Tông tham công liều lĩnh dẫn đến tổn binh hao tướng, Thập Tam điện hạ liều chết chống cự giữ vững Thủ Nhung thành, sao có thể nghe thành Thập Tam hoàng tử phạm sai lầm. Đương nhiên, thân ở Ám Dạ Ti, gã cũng biết lão hoàng đế không thích Thập Tam hoàng tử, hơn nữa gã cũng chỉ là một ám vệ nhỏ bé, tự nhiên sẽ không nói ra suy nghĩ trong lòng. Lão hoàng đế tự nhiên không biết suy nghĩ trong lòng của ám vệ trước mặt, cho dù biết cũng không quan tâm. Hắn quan tâm chỉ có tin tức trước mắt này. Vừa còn không biết phải áp chế con trai thứ 13 như thế nào, kết quả lập tức có lý do. Lúc này, trong lòng hắn đã có chủ ý. Chu Chiết sau khi biết được tin tức từ Bắc Cảnh, đích thân viết thánh chỉ, giáng tội ký chủ tham công liều lĩnh, gây ra tổn binh hao tướng cho Hỏa Thần quân, do đó phạt ký chủ hồi kinh, vào tông nhân phủ diện bích sám hối 3 năm. Nhìn dòng chữ xuất hiện trong đầu, Tô Lăng, người đang nằm trong trướng, toàn thân quấn băng gạc đẫm máu, giả bộ hôn mê, trong lòng không khỏi hiện lên nụ cười. Thành công rồi. Cảm xúc mà hắn muốn, theo đạo thánh chỉ muốn áp chế hắn của lão hoàng đế, cuối cùng cũng đã đến. Lấy khổ nhục kế để lấy lòng Trần Khuê Tông và các tướng lĩnh Hỏa Thần quân, để Trần Khuê Tông và Hỏa Thần quân vì bản thân tham công liều lĩnh phạm sai lầm, tổn binh hao tướng, áy náy hối hận không thôi. Sau đó hắn lại lấy việc bị thương nặng làm cái giá, giữ vững Thủ Nhung thành, bảo vệ một phần lương thảo, đẩy sự áy náy hối hận của đối phương lên đỉnh điểm, cam tâm tình nguyện cảm thấy thiếu mình một mạng. Tiếp theo, tin tức này truyền về kinh, khiến lão hoàng đế vẫn luôn muốn áp chế sự phát triển của hắn tìm được lý do hạ chỉ. Khi đạo thánh chỉ này được đưa đến quân doanh Hỏa Thần quân, đổ tội danh của Trần Khuê Tông và những người khác lên đầu mình, cảm xúc của Hỏa Thần quân trên dưới sẽ bị kích động, triệt để đứng về phía hắn, cùng hắn chung một mối thù, trong vô hình trở thành quân đội riêng của hắn. Còn nếu lão hoàng đế không mắc lừa, thì sau khi hắn khỏe lại có thể tiếp tục ở bên ngoài khuếch trương ảnh hưởng quân thần của bản thân, cho đến khi công cao chấn chủ. Đây chính là một phần bố cục lần này của Tô Lăng, một vòng nối tiếp một vòng, cũng là dương mưu. Cho dù lão hoàng đế lựa chọn thế nào, hắn đều có cách đối phó tương ứng, sau đó đưa sự việc cuối cùng đến kết cục mà mình mong muốn. Vì thế, hắn còn không tiếc sử dụng thẻ nhân vật sát thủ chi vương, vì khi ở Thủ Nhung thành đối mặt với lang kỵ Hỏa Nhung quốc, hắn một là vì chống cự, hai là vì muốn bị thương một cách chính xác, thế nên chỉ có thể sử dụng tấm thẻ nhân vật này. Thế giới này là bối cảnh cổ đại, kỹ thuật y tế không phát triển, hắn không dám tùy tiện bị thương, sơ sẩy một chút là mất mạng. Mà thẻ nhân vật sát thủ chi vương thì có thuật cận chiến cấp đại sư, có thể cho hắn nhận biết chính xác về cơ thể người, đồng thời khống chế cơ thể đạt đến cực hạn của con người, có thể cho hắn điều khiển chính xác mức độ cố ý bị thương. Cũng bởi vậy, khi Thủ Nhung thành cuối cùng thành công được giữ vững, quân đội trong thành và binh sĩ mang đến nhìn thấy cả người hắn toàn thân đều là vết thương, quần áo trên người gần như nhuốm đỏ hoàn toàn, trông vô cùng thê thảm. Nhưng trên thực tế, những vết thương của hắn đều không phải là chỗ hiểm, tất cả đều là vết thương ngoài da, chỉ là trông đáng sợ mà thôi. Cuối cùng, những người này đúng lúc đưa hắn, người đã ngất xỉu, vô cùng lo lắng đi tìm quân y chữa trị, cầm máu băng bó, hắn cũng thuận thế giả bộ hôn mê, tiện cho mình có thể tùy thời rời khỏi trò chơi nghỉ ngơi, xem xét thế giới hiện thực có dị thường hay không, đồng thời tiếp tục gia tăng cảm giác áy náy hối hận của Hỏa Thần quân trên dưới. Tất cả đều nằm trong kế hoạch của hắn, ngoại trừ một việc. Mở giao diện thuộc tính. Trong lúc giả bộ hôn mê, Tô Lăng trong lòng thầm niệm một tiếng. Lập tức, trước đôi mắt nhắm nghiền của hắn, trong bóng tối vốn có, trong nháy mắt hiện ra một giao diện thuộc tính ảo. Giao diện thuộc tính cá nhân. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 1.13, nhanh nhẹn 1.13, thể lực 1.13, trí lực 1. Kỹ năng: chế tạo thuốc nổ sơ cấp, tri thức súng ống cấp đại sư, thuật ngụy trang cấp đại sư. Đạo cụ: thẻ sửa đổi hình tượng nhân vật X1. Sau khi sử dụng thẻ nhân vật sát thủ chi vương, nhờ năng lực bản thân toàn chi, hắn lại học được kỹ năng loại tri thức. Đây là điều Tô Lăng hoàn toàn không ngờ tới. Vốn dĩ Tô Lăng còn cảm thấy ở thế giới này sử dụng mất tấm thẻ nhân vật sát thủ chi vương kia còn có chút đáng tiếc. Dù sao, nơi này là bối cảnh cổ đại, 4 kỹ năng cấp đại sư của sát thủ chi vương
chỉ có thuật cận chiến cấp đại sư và thuật ngụy trang cấp đại sư là hữu dụng. Còn lại thuật bắn súng cấp đại sư và tri thức súng ống cấp đại sư ở thế giới này đều không có đất dụng võ. Nhưng năng lực bản thân toàn chi lại giữ lại những kỹ năng loại tri thức này, điều này khiến Tô Lăng kinh ngạc. Đồng thời, cũng nhận ra năng lực bản thân toàn chi của mình, rõ ràng còn có rất nhiều chỗ có thể khai thác. Có thể nhìn thấy thông tin văn bản về trải nghiệm cuộc đời của người khác, sau khi sử dụng thẻ nhân vật, việc bảo tồn lại những kỹ năng loại tri thức này cũng là điều bình thường. Tri thức súng ống cấp đại sư, thuật ngụy trang cấp đại sư, đây đều là những kỹ năng có thể thông qua văn bản và hành vi để nhận biết. Năng lực bản thân toàn chi có thể chuyển đổi thông tin về trải nghiệm cuộc đời của người khác thành văn bản và lưu giữ lại. Như vậy, sau khi sử dụng thẻ nhân vật sát thủ chi vương, đồng thời thu được những kỹ năng nhận biết tri thức này, bị năng lực bản thân toàn chi bảo tồn lại cũng là hợp tình hợp lý. Đương nhiên, khả năng thực hành và kiến thức lý thuyết là hai chuyện khác nhau. Hắn hiện tại chỉ là có được loại kiến thức này, nếu thực sự sử dụng những kiến thức này để thực hành, ví dụ như tri thức súng ống cấp đại sư trong kỹ năng lắp ráp súng ống, hắn và người bình thường chỉ khác nhau ở chỗ, hắn biết trình tự chính xác, nhưng khi thực sự thực hành, tốc độ kỳ thật cũng không khác biệt lớn so với người bình thường. Tương tự, thuật bắn súng cấp đại sư và thuật cận chiến cấp đại sư đã biến mất khỏi thanh kỹ năng sau khi thời hạn 24 giờ của thẻ nhân vật kết thúc, cũng là như vậy. Hắn biết khi nổ súng làm thế nào để bắn chúng, và khi chiến đấu với người khác làm thế nào để tấn công trực diện vào điểm yếu, nhưng khi thực sự thực hiện, hắn không có khác biệt lớn so với người mới học gà mờ. Loại kỹ năng này chủ yếu là ký ức cơ bắp, không phải nói biết là có thể được, còn cần thời gian dài không ngừng luyện tập, hình thành ký ức cơ bắp trên cơ thể. Đương nhiên, hiểu được phải làm thế nào chắc chắn tốt hơn nhiều so với không hiểu gì cả, chí ít sẽ không đi đường vòng. Chỉ cần kiên trì không ngừng luyện tập, liền có thể chậm rãi hình thành ký ức cơ bắp, thực sự nắm vững thuật bắn súng và thuật cận chiến cấp đại sư. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng đầu tiên nghĩ đến những binh lính, tướng lĩnh Hỏa Thần Quân thường ngày luận bàn cùng hắn. Tiếp theo, những binh lính, tướng lĩnh này hẳn là thực sự có phúc. Ngày thứ 5 sau khi Thủ Nhung Thành bị tập kích, Hỏa Nhung quốc tái phạm biên giới Đại Chu. Đồng thời, lần này vì Hỏa Thần Quân xâm lược cướp đoạt, tất cả các bộ lạc của toàn bộ Hỏa Nhung quốc đều bị kích thích sự hung hãn. Trước đó chưa từng có đoàn kết, năng lực tác chiến của quân đội tăng vọt. Mà quân thần thập tam hoàng tử, trọng thương hôn mê vẫn chưa tỉnh. Thiếu quân thần, Hỏa Thần Quân lại thêm tùy tiện xâm lược Hỏa Nhung quốc tiến hành cướp đoạt dẫn đến tổn binh hao tướng, kẻ lên người xuống, Hỏa Thần Quân bị Hỏa Nhung quốc man tộc đánh cho liên tục bại lui. Tình thế tốt đẹp ban đầu, trong nháy mắt đảo ngược. Mà vào lúc này, một đạo thánh chỉ đột nhiên từ kinh thành truyền đến, trong nháy mắt khiến cả Hỏa Thần Quân sôi trào. Có ý gì? Lão phu rõ ràng đã nói rõ ràng trong tấu chương, là lão phu tham công liều lĩnh, lúc này mới làm hại Hỏa Thần Quân tổn binh hao tướng, liên quan gì đến thập tam điện hạ? Việc này không chỉ không liên quan đến thập tam điện hạ, thập tam điện hạ liều chết giữ thành Thủ Nhung, bảo vệ lương thảo của Hỏa Thần Quân chúng ta, đây là một công lớn. Hoàng thượng không phong thưởng thì thôi, lại còn đổ tội danh của ta lên đầu thập tam điện hạ, thưởng phạt bất công như vậy, sao có thể phục chúng? Khi quan viên từ kinh thành đến truyền thánh chỉ, đọc xong liên quan đến việc trừng phạt Tô Lăng, Trần Khuê Tông, người đã liên tục bị đánh bại trong mấy ngày nay, đồng thời vì mình tham công liều lĩnh làm hại Hỏa Thần Quân tổn binh hao tướng, cũng làm hại Tô Lăng đến nay trọng thương hôn mê, triệt để bùng nổ. Thân là trưởng một quân, vốn không nên hành động theo cảm tính như vậy, khi Tô Lăng nhiều lần lập chiến công cũng không nhận được phong thưởng xứng đáng, khiến binh sĩ các tướng lĩnh nhao nhao vì Tô Lăng kêu bất bình, hắn đều không nói gì. Chính là bởi vì hắn biết, mình là trưởng một quân của Hỏa Thần Quân, mọi lời nói hành động đều quyết định sinh tử tồn vong của binh lính. Tướng lĩnh dưới trướng, cho dù thế nào cũng không nên hành động theo cảm tính, nhất định phải luôn tỉnh táo, không thể xúc động. Nhưng lần này, hắn không nhịn được. Hắn thực sự phẫn nộ. Thập tam điện hạ vì Hỏa Thần Quân vô tư cống hiến, dẫn đầu Hỏa Thần Quân liên tục thắng lợi, mỗi lần đều lấy cái giá nhỏ nhất đánh bại Hỏa Nhung quốc man tộc, đồng thời không tham ô một chút công lao nào. Cho dù nhiều lần gặp phải bất công, thập tam điện hạ cũng không có bất kỳ lời oán giận nào, một lòng coi an nguy của Đại Chu là trách nhiệm của bản thân, thề phải đuổi Hỏa Nhung quốc man tộc ra khỏi Đại Chu, bảo vệ lãnh thổ Đại Chu. Thậm chí khi bọn họ vì thập tam điện hạ kêu bất bình, còn ngược lại trấn an bọn họ. Con người cao thượng như vậy, tại sao lại bị đối xử bất công như vậy? Chẳng lẽ chỉ vì đương kim thánh thượng không thích? Đây là đạo lý chó gì vậy? Trần Khuê Tông đột nhiên đứng dậy, giận dữ nhìn quan viên từ kinh thành chạy tới truyền đạt thánh chỉ, quát lớn: Hoàng thượng nếu quả thật muốn tìm một người để trừng phạt, vậy thì trừng phạt ta. Là ta tham công liều lĩnh, là ta không nghe lời thập tam điện hạ. Ta nguyện ý thay thập tam điện hạ chịu bất kỳ trừng phạt nào, cho dù là muốn cái mạng già này của ta. Đến phạt ta đi. Khi hắn nổi giận, một đám Hỏa Thần Quân xung quanh cũng đều mang vẻ mặt phẫn nộ, nhìn chuyến quan viên truyền thánh chỉ này, ánh mắt như muốn phun ra lửa. Đối mặt với sự hung hãn của Trần Khuê Tông, còn có bầu không khí đáng sợ xung quanh, quan viên truyền thánh chỉ kia bị dọa đến mức liên tục lùi về phía sau, gấp giọng nói: Trần tướng quân đừng làm khó hạ quan, đây là ý chỉ của bệ hạ, hạ quan chẳng qua là phụ trách truyền đạt mà thôi. Thánh chỉ chó gì? Trần Khuê Tông giận dữ mắng một tiếng, trở tay hất thánh chỉ trong tay quan viên kia bay đi, định tiếp tục quát mắng. Nhưng vào lúc này,
Một giọng nói yếu ớt đột nhiên vang lên, "Trần tướng quân, đừng như vậy." Toàn thân quấn băng gạc đẫm máu, sắc mặt trắng bệch, Tô Lăng chống một cây trường thương đi ra khỏi trướng, đứt quãng nói, "Không, không cần kháng chỉ. Việc này xác thực là ta thất trách, thân làm chủ soái, ta không thể thuyết phục được, là ta sai, ta nguyện ý bị phạt, thần, tiếp chỉ." Vừa nói, Tô Lăng vừa tập tễnh đi ra khỏi trướng, chậm rãi xoay người nhặt thánh chỉ bị đánh bay lên, sau đó tỏ ý tiếp chỉ. Thấy cảnh này, quan viên truyền thánh chỉ kia lập tức thở phào nhẹ nhõm. Chỉ cần nhiệm vụ hoàn thành, những chuyện khác không quan trọng. Thế nhưng điện hạ, nhìn dáng vẻ của Tô Lăng như vậy, Trần Khuê Tông bao nhiêu hối hận, áy náy, tự trách tích lũy trong mấy ngày nay cùng với sự bất bình tích tụ trong lòng mấy tháng nay, vì Tô Lăng mà cảm thấy bất công, có thể nói là đạt đến đỉnh điểm. Nhưng Tô Lăng lại đưa tay ngăn cản Trần Khuê Tông muốn nói chuyện, ánh mắt nhìn về phía gã, lắc đầu với gã, nói: "Trần tướng quân hãy đánh trận cho tốt, đuổi những kẻ man tộc Hỏa Nhung quốc kia ra ngoài, như vậy mới không uổng công ta liều mạng giữ thành và bảo vệ lương thảo." Nghe được lời nói này, các binh lính, tướng lĩnh, tướng quân của Hỏa Thần quân có mặt, cuối cùng cũng không nhịn được nữa, đồng loạt bật khóc. "Điện hạ!" Bọn họ cùng nhau hô to, muốn nói điều gì đó, lại thấy Tô Lăng cau mày, thế nên không thể không dừng lại. Cuối cùng, Trần Khuê Tông nước mắt lưng tròng gào to một tiếng, "Tiễn điện hạ!" Hỏa Thần quân toàn quân trên dưới nghe vậy, cũng nhao nhao rơi lệ cùng kêu lên hô to, âm thanh vang vọng mảnh trời này, "Tiễn điện hạ!" Đến tận đây, Tô Lăng nhận thánh chỉ giáng tội, từ Bắc Cảnh trở về kinh thành. Khi biết được Tô Lăng không phản kháng, mà ngoan ngoãn nhận tội chỉ hồi kinh, lão hoàng đế rốt cục thở phào nhẹ nhõm. Nhất là khi hắn biết Hỏa Thần quân bên kia dường như đều đang vì hành động lần này của hắn mà thay Tô Lăng tức giận bất bình. Hỏa Thần quân rất có thể đã nghiêng về phía Tô Lăng, điều này không khỏi khiến hắn càng thêm may mắn. Còn may kịp thời kiềm chế kẻ này, nếu không sau này sẽ rất khó xử lý. Tuy nhiên, hắn không biết rằng Tô Lăng từ khi xuất chinh Bắc Cảnh thảo phạt Hỏa Nhung quốc man tộc, rồi đến nhiều lần lập chiến công, dẫn đầu Hỏa Thần quân đánh cho Hỏa Nhung quốc man tộc liên tục bại lui, lại không nhận được phong thưởng tương xứng, kỳ thật đã lan truyền rất rộng trong dân gian. Dân chúng từ ban đầu chỉ coi chuyện này là đề tài bàn tán khi nhàn rỗi, đến dần dần bắt đầu có người đồng tình thương xót Tô Lăng, sau đó theo thời gian, càng ngày càng có nhiều người cảm thấy thập tam hoàng tử đáng thương, khắp nơi Đại Chu đều xuất hiện những người vì Tô Lăng kêu bất bình. Đương nhiên, những người này cũng chỉ là than thở kêu bất bình mà thôi, bởi vậy cũng không gây ra bất kỳ sự chú ý nào. Nhưng lần này thì khác. Việc Tô Lăng bị đối xử bất công một lần nữa lại bị người có tâm truyền ra. Rõ ràng là Trấn Bắc đại tướng quân Trần Khuê Tông tham công liều lĩnh, đương kim thánh thượng lại đổ tội danh này lên đầu thập tam hoàng tử. Nhất là thập tam hoàng tử còn khuyên can Trần Khuê Tông, đồng thời còn tại khi Hỏa Nhung quốc man tộc lang kỵ đánh lén Thủ Nhung thành, liều chết chống cự, chiến đấu đến hơi thở cuối cùng. Cuối cùng bản thân bị chém đến khắp người là vết sẹo, máu me khắp người, mới giữ vững được Thủ Nhung thành, bảo vệ một phần lương thảo, để Bắc Cảnh không đến mức thất thủ. Với công lao to lớn như vậy, không phong thưởng thì thôi, lại còn bị đương kim thánh thượng hạ tội triệu về kinh thành, nhốt vào tông nhân phủ. Gặp phải tình cảnh như vậy, ai nghe thấy cũng không khỏi tức giận. Trụ cột của quốc gia, sao có thể đối xử bất công như vậy? Cứ như vậy, Đại Chu sớm muộn cũng mất hết khí số. Nghe nói là thập tam hoàng tử trước kia muốn cưới kỹ nữ, khiến hoàng thất mất mặt, lúc này mới không được đương kim thánh thượng yêu thích. Người không phải thánh hiền, ai có thể không có lỗi lầm? Đương kim thánh thượng chẳng lẽ bản thân chưa từng phạm sai lầm sao? Huống chi đó cũng là chuyện khi thập tam hoàng tử còn trẻ, thiếu niên ái mộ, bị tình yêu làm choáng váng đầu óc là chuyện rất bình thường. Đúng vậy, ta nghe gia gia của ta nói, tục truyền đương kim thánh thượng lúc trước vì kế vị đã làm ra những chuyện đại nghịch bất đạo. Lão hoàng đế này điên rồi sao? Người tài giỏi xuất chúng như vậy, không lập làm thái tử kế thừa hoàng vị đã là ngu ngốc, lại còn đối xử bất công như vậy, Đại Chu đây là sắp diệt vong rồi. Dân gian vì việc Tô Lăng lần này gặp phải, xuất hiện rất nhiều lời chỉ trích. Chỉ vì lần này bất công quá rõ ràng. Đánh thắng trận thì không tiến hành phong thưởng xứng đáng, bại một trận liền trừng trị nghiêm khắc, nhắm vào quá rõ ràng. Huống chi, Hỏa Thần quân căn bản không tính là bại, Thủ Nhung thành không phải đã giữ vững được sao? Lương thảo không phải đã bảo vệ được sao? Đây coi là đánh bại gì? Trong lúc nhất thời, dân gian xuất hiện rất nhiều tiếng nói bất mãn. Nhất là khi Bắc Cảnh Hỏa Nhung quốc hung tính bị kích thích, Tô Lăng lại bị phạt hồi kinh nhốt vào tông nhân phủ, kẻ lên người xuống, Hỏa Thần quân bị Hỏa Nhung quốc đánh cho liên tục bại lui, cuối cùng trực tiếp rút lui về Thủ Nhung thành và không thể không điều binh từ nơi khác đến, tiếng nói bất mãn trong dân gian cũng ngày càng nhiều. Kinh thành, hoàng cung, tông nhân phủ, đêm khuya, Tô Lăng đứng tĩnh lặng trong phòng ngủ đã từng giam giữ Bát hoàng tử, cuối cùng Bát hoàng tử bị độc chết, yên tĩnh viết chữ trên án thư trước sân. Lão hoàng đế hiển nhiên là cố ý nhốt hắn vào đây, rõ ràng là vẫn đang nghi ngờ cái chết của Bát hoàng tử có liên quan đến hắn. Bất quá, Tô Lăng tự nhiên không quan tâm đến những điều này. Sau khi bị giam vào tông nhân phủ, hắn liền mỗi ngày chăm chỉ luyện ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp và đại sư cấp thuật cận chiến học được từ sát thủ chi vương, tăng cường thực lực bản thân. Thỉnh thoảng, hắn cũng sẽ luyện chữ như thế này. Lúc này, trên bàn trước mặt hắn đang bày văn phòng tứ bảo, hắn đang cầm bút viết 5 chữ lớn, kêu ca chính là dân ý. Viết xong, Tô Lăng đặt bút xuống,
đi đến trước cửa sổ, nhìn vầng trăng sáng treo cao trên bầu trời đêm, cười lẩm bẩm, thiên ý chính là lòng dân, phụ hoàng, Đại Chu này không phải một mình người định đoạt. Khởi bẩm bệ hạ, đây là chiến báo mới truyền đến từ Bắc Cảnh, viện binh từ Tây Thùy đã đến Thủ Nhung thành, chặn đứng cuộc tấn công của quân Man tộc Hỏa Nhung quốc. Nhưng do số lượng binh mã tăng vọt, lương thảo ở Bắc Cảnh đã cạn kiệt, thỉnh cầu mau chóng điều vận lương thảo trợ giúp. Khởi bẩm bệ hạ, binh lực ở Tây Thùy không đủ, quân đội lớn của Hoa Hạ quốc ở Tây vực đột nhiên xuất hiện tại trọng trấn Tây Thùy của Đại Chu ta, quân Tây Thùy thỉnh cầu binh lực tiếp viện. Khởi bẩm bệ hạ, theo thám tử báo về, ngoại tộc Nam Cương 7 ngày trước đã bắt đầu điều binh khiển tướng, dường như có dị động. Bắc Cảnh đối mặt với thất bại trước Hỏa Nhung quốc, một sự việc kéo theo nhiều hệ lụy, sau khi điều binh mã từ Tây Thùy đến tiếp viện, Hoa Hạ quốc ở Tây vực vốn thần phục Đại Chu, hàng năm tiến cống, lại dục dịch ngóc đầu dậy. Mà ngoại tộc Nam Cương cũng vào lúc này điều binh khiển tướng, tùy thời hành động. Mặt khác, Bắc Cảnh do có thêm viện binh từ Tây Thùy, lại thêm bị lang kỵ của Hỏa Nhung quốc Man tộc tập kích, phá hủy một phần, lương thảo dự trữ chuẩn bị chiến đấu cũng đã cạn kiệt. Quân đội bắt đầu thu mua lương thực từ dân gian, điều này khiến giá lương thực ở phía Bắc Đại Chu tăng cao, dân chúng vốn chỉ miễn cưỡng đủ ăn, theo giá lương thực tăng cao, lập tức không đủ ăn. Trong lúc nhất thời, tiếng kêu than oán thán nổi lên khắp nơi ở phía Bắc, dân chúng vốn chỉ đồng tình và thương xót đối với quyết định trừng phạt Tô Lăng của đương kim thánh thượng, nhiều nhất là thêm chút bất bình, nhưng khi liên quan đến lợi ích của bản thân, sự bất mãn của dân chúng phía Bắc đối với đương kim thánh thượng trong nháy mắt tăng vọt. Quan phủ địa phương sau khi biết được, lập tức tiến hành áp chế, không áp chế thì không sao, áp chế rồi lại dẫn đến phản ứng dữ dội. Có những người không đủ ăn trực tiếp lớn tiếng mắng hôn quân bên đường, chỉ vì bị bắt giam vào ngục nha môn, cầu một bữa cơm tù. Rất nhanh, các nha môn quan phủ địa phương đều chật kín người, không thể chứa thêm được nữa. Mà hành động này không những không áp chế được tiếng kêu than, ngược lại càng làm cho tình hình nghiêm trọng hơn, một số nơi hẻo lánh dần dần xuất hiện những vụ việc đốt giết cướp bóc. Trong lúc nhất thời, các nơi ở Bắc Cảnh bắt đầu trở nên hỗn loạn. Mà Bắc Cảnh biến thành như vậy chỉ trong vòng 1 tháng ngắn ngủi. Hơn nữa, xu hướng hỗn loạn này không có bất kỳ dấu hiệu dừng lại, đang lan rộng về phía nam. Lão hoàng đế trong kinh sau khi biết được những tình huống này, liền hỏi các bộ đại thần có thượng sách gì, các đại thần cũng nhao nhao hiến kế, nhưng đều là những kế sách trị ngọn không trị gốc. Cuối cùng, vẫn là tể tướng Lý Khánh Nguyên thẳng thắn nói, bệ hạ, bây giờ phương pháp duy nhất có thể trị tận gốc loạn tượng này chính là mời thập tam điện hạ ra, lần nữa nắm giữ ấn soái xuất chinh Bắc Cảnh, thảo phạt Hỏa Nhung quốc, để binh mã điều từ Tây Thùy trở về, trấn nhiếp bọn đạo trích Hoa Hạ. Về phần loạn tượng ở các nơi Đại Chu, chẳng qua chỉ là đau đớn ngoài ra, quản lý một phen là có thể giải quyết. Nghe được lời của Lý Khánh Nguyên, lão hoàng đế ngồi trên long ỷ trong đại điện, vẻ mặt vốn luôn không biểu cảm, chỉ để người khác không đoán ra được ý đồ, lại lộ rõ vẻ khó xử. Hắn mới hạ chỉ triệu con trai thứ 13 từ Bắc Cảnh trở về, nhốt vào tông nhân phủ 1 tháng, giờ lại muốn thả ra. Hành vi mâu thuẫn như vậy chẳng khác nào tự vả vào mặt mình. Đến lúc đó, hắn còn uy nghiêm gì nữa? Chỉ nghe hắn nói, chẳng lẽ Đại Chu ta ngoài thập tam gia, liền không còn người nào có thể dùng. Dứt lời, ánh mắt của hắn liếc nhìn một đám quan văn quan võ dưới đại điện, lại không một người dám nhìn thẳng vào mắt hắn, nhao nhao cúi đầu, không dám lên tiếng, chứ đừng nói là trả lời. Các quan văn quan võ trong điện đều không ngốc, Hỏa Thần quân trước kia chính là dựa vào ưu thế về số lượng binh mã, lúc này mới có thể trấn giữ được Bắc Cảnh. Cứ như vậy Hỏa Nhung quốc Man tộc còn thỉnh thoảng dám đến xâm lấn, huống chi là Hỏa Thần quân hiện tại đã tổn binh hao tướng. Một khi ai nhận lấy việc khó khăn này, đi Bắc Cảnh, đến lúc đó binh mã điều từ Tây Thùy trở về trấn thủ Tây Thùy, dựa vào Hỏa Thần quân đã tổn binh hao tướng, muốn đánh thắng Hỏa Nhung quốc Man tộc là điều không thể. Cho dù là mời lại vị quân thần thập tam hoàng tử kia, các võ quan có mặt cũng nghi ngờ, đối phương cũng không nhất định có thể đánh thắng trận chiến này trong điều kiện như vậy. Ở trong quan trường lâu, bọn họ cơ bản đều là những kẻ cáo già, có lẽ không có nhiều tài cán, nhưng về phương diện nhìn rõ tình thế, không ai có thể sánh bằng họ. Nhìn cả triều văn võ, ấp úng, lại không một người dám nói, lão hoàng đế chỉ có thể hít một hơi thật sâu, rồi nói, tốt, trẫm đã biết. Bây giờ Đại Chu loạn trong giặc ngoài, cho dù có chán ghét đứa con trai thứ 13 kia đến thế nào, nhưng thân là vua một nước, nặng nhẹ hắn vẫn phân biệt rõ. Hơn nữa, tình hình chiến sự ở Bắc Cảnh bây giờ hắn cũng rõ ràng, cho dù đứa con trai thứ 13 kia có tài năng dùng binh thần kỳ đến đâu, với tình hình binh lực hiện tại của Hỏa Thần quân mà nói, đứa con trai thứ 13 kia muốn giành thắng lợi trong thời gian ngắn là điều không thể. Đem nó đặt ở Bắc Cảnh cùng Hỏa Nhung quốc tiêu hao mấy năm, không thể thoát thân cũng tốt. Có thể ổn định cục diện, lại có thể khiến hắn thanh tĩnh, coi như là một công đôi việc. Về phần vấn đề công cao lấn chủ, đợi đến khi thời cuộc ổn định, chiến sự sắp giành được thắng lợi, lại triệu đối phương về, để cho một đứa con trai mà mình ưng ý đi hái quả ngọt là được. Điều duy nhất không tốt là mới nhốt đối phương vào tông nhân phủ 1 tháng, bây giờ lại thả ra, có chút mất mặt. Nhưng bây giờ cũng không còn cách nào khác. Vừa nghĩ đến đây, lão hoàng đế lập tức sai thái giám bên cạnh bắt đầu soạn thảo thánh chỉ. Chu Chiết soạn thảo thánh chỉ, thả ký chủ ra khỏi tông nhân phủ, lần nữa đại diện hoàng thất nắm giữ ấn soái xuất chinh, thảo phạt Bắc Cảnh Hỏa Nhung quốc Man tộc. Trong đầu bỗng nhiên xuất hiện dòng chữ,
khiến Tô Lăng đang ở Tông Nhân Phủ không khỏi mỉm cười. Năng lực bản thân toàn chi đã phản hồi chi tiết tình hình hiện tại của Đại Chu vào trong đầu hắn, chuyển hóa thành thông tin văn bản cụ thể, bởi vậy, hắn biết lão hoàng đế có ý đồ gì. Theo lẽ thường của thế giới này mà nói, bây giờ với binh lực của Hỏa Thần Quân, cho dù hắn có thể biết rõ mọi động tĩnh của Hỏa Nhung quốc man tộc, nhưng trong tình huống không đủ binh lực, quả thực trong khoảng thời gian ngắn không thể giành được thắng lợi của trận chiến này. Nhưng đáng tiếc, đây là theo lẽ thường của thế giới này, mà hắn không phải người của thế giới này. Dương thuốc nổ trong địa hầm của Thập Ngũ Hoàng tử, còn có việc người chơi nhập vai kia từ khi vào trò chơi đã bắt đầu thu mua số lượng lớn lưu huỳnh, diêm tiêu, than củi, cùng với kỹ năng chế tạo thuốc nổ sơ cấp học được khi dùng năng lực bản thân toàn chi quan sát đối phương, chính là vũ khí lợi hại để hắn nhanh chóng giải quyết trận chiến này. Thuốc nổ ở thời đại vũ khí lạnh này chính là tồn tại như thần khí. Lại phối hợp thêm năng lực bản thân toàn chi của hắn, có thể nhìn rõ mọi hành động của Hỏa Nhung quốc man tộc, trận chiến này hắn còn chưa xuất chinh, kết quả kỳ thật đã định sẵn. Cũng gần đến lúc kết thúc rồi. Bố cục cho đến bây giờ, cảm xúc mà hắn muốn đã có, tiếp theo chính là châm lửa cuối cùng, dẫn nổ toàn bộ sự việc. Một ngày sau, Tô Lăng không hề oán giận lĩnh chỉ rời khỏi Tông Nhân Phủ, phi ngựa đến Bắc Cảnh. Để trấn an lòng quân và lòng dân, lão hoàng đế đã ra lệnh cho quan phủ tuyên truyền rầm rộ việc này trong dân gian. Trong quân đội ở Bắc Cảnh cũng đã sớm phái thám tử cấp tốc đến, báo cho việc này, ổn định lòng quân. Mà hành động này quả thực đã làm phấn chấn sĩ khí của Hỏa Thần Quân ở Bắc Cảnh. Dân chúng không hiểu biết về quân sự, cũng nhao nhao được an ủi, dưới sự tuyên truyền rầm rộ trước kia của người có tâm. Danh hiệu quân thần của Tô Lăng đã bị thần hóa, khiến dân chúng sinh ra một quan niệm, chỉ cần quân thần ra tay, nhất định chiến sự sẽ thắng lợi. Mà sự thật cũng quả nhiên như dân chúng mong đợi. Khi quân thần Thập Tam Hoàng tử đến Bắc Cảnh, toàn quyền chủ trì chiến sự chống lại Hỏa Nhung quốc man tộc, không đến 3 ngày, liền có tin chiến thắng đầu tiên, đánh tan quân man tộc Hỏa Nhung quốc đang xâm lấn đến gần 30 dặm về phía nam Thủ Nhung thành, khiến chúng phải tháo chạy về Thủ Nhung thành. Sau đó, không đến 7 ngày, Hỏa Nhung quốc man tộc lại bị đánh tan từ Thủ Nhung thành rút lui, tháo chạy về phía biên giới. Về sau, tin chiến thắng liên tiếp, Hỏa Nhung quốc man tộc liên tục bại lui. Từ khi quân thần Thập Tam Hoàng tử xuất phát đến Bắc Cảnh, tiếng tin chiến thắng liên tiếp quen thuộc cũng lại xuất hiện ở các đường phố lớn ngõ nhỏ của kinh thành. Báo, dưới sự dẫn dắt của Thập Tam Hoàng tử, Hỏa Thần Quân giành chiến thắng đầu tiên, chặn đứng Hỏa Nhung man tộc tiếp tục xâm lấn. Báo, dưới sự dẫn dắt của Thập Tam Hoàng tử, Hỏa Thần Quân lại đại thắng, đoạt lại Thủ Nhung thành. Báo, dưới sự lãnh đạo anh minh của Thập Tam Hoàng tử, quân ta đã đuổi Hỏa Nhung quốc man tộc ra khỏi lãnh thổ Đại Chu. Báo, Hỏa Nhung quốc man tộc bị Thập Tam Hoàng tử và Hỏa Thần Quân của chúng ta đánh cho khiếp sợ, đã đề nghị hòa đàm. Một tin chiến thắng tiếp nối một tin chiến thắng, trong vòng chưa đầy 2 tháng, Hỏa Nhung quốc đã bị đuổi ra khỏi lãnh thổ Đại Chu. Càng thêm kỳ lạ là, Hỏa Nhung quốc man tộc vốn hung ác tột cùng, không sợ sống chết, lại bị đánh cho khiếp sợ, đề nghị hòa đàm. Điều này quả thực là điều chưa từng nghe, chưa từng thấy. Khi lão hoàng đế nhận được những tin chiến thắng liên tiếp này, cả người đều ngây ngốc. Nhất là khi nhận được tin Hỏa Nhung quốc man tộc chuẩn bị hòa đàm, bản thân cảm thấy như đang nằm mơ. Chuyện này, sao có thể? Ngay cả khai quốc hoàng đế của Đại Chu cũng không thể đánh cho Hỏa Nhung quốc, những kẻ man di chưa được khai hóa kia khiếp sợ, đứa con trai thứ 13 kia đã làm thế nào? Hơn nữa, lại là trong vòng 2 tháng ngắn ngủi. Nghe nói, Thập Tam điện hạ đã phát minh ra một loại vật gọi là thuốc nổ và sử dụng vật này chế tạo thành thần binh gọi là tạc đạn. Ám vệ báo cáo, giải đáp nghi hoặc trong lòng lão hoàng đế, nghe nói, tạc đạn thần binh này có uy lực sấm sét, một viên có thể tiêu diệt 10 mấy kẻ man tộc Hỏa Nhung quốc. Tạc đạn thần binh. Lão hoàng đế nghe xong đầy nghi hoặc, cau mày nói, ngươi bảo Bắc Cảnh mang một viên đến cho trẫm xem. Vâng, ám vệ báo cáo nhận lệnh nói. 7 ngày sau, hoàng cung, ngự thư phòng. Một binh sĩ Hỏa Thần Quân từ Bắc Cảnh mang đến một viên tạc đạn thần binh. Nhìn tạc đạn thần binh hình ống, vẻ ngoài bình thường không có gì lạ kia, lão hoàng đế muốn đưa tay chạm vào, lại bị binh sĩ Hỏa Thần Quân kia vội vàng ngăn lại. Bệ hạ, vật này nguy hiểm, nếu không có người hướng dẫn cách sử dụng, sợ sẽ làm tổn thương bệ hạ, vẫn là để hạ quan biểu diễn. Lão hoàng đế nghe vậy, gật đầu, cũng không nói gì. Sau đó, mọi người đi đến sân của ngự thư phòng để biểu diễn. Tên tướng lĩnh kia đem tạc đạn thần binh hình ống kia, rút sợi dây thừng nhỏ dài lộ ra bên ngoài, rồi ném ra xa. Một lát sau, oanh, một tiếng nổ lớn vang dội từ trong sân ngự thư phòng truyền ra, rung chuyển cả hoàng cung. Đợi cho khói bụi của vụ nổ tan đi, mọi người liền thấy nơi xảy ra vụ nổ hỗn độn một mảnh, khắp nơi là đổ nát, mặt đất càng chỉ còn lại một mảnh cháy đen. Hít, nhìn uy lực của tạc đạn thần binh này, những người có mặt đều không khỏi hít một hơi khí lạnh. Tuy nhiên, khi lão hoàng đế nhìn mặt đất cháy đen và hỗn độn do vụ nổ gây ra, trong đầu lại ong một tiếng, một cảm giác choáng váng mãnh liệt đột nhiên ập đến. Đồng thời, một vài hình ảnh vào lúc này cũng căng thẳng hiện lên trong đầu. Đình viện đổ nát, trên mặt đất cháy đen, máu thịt lẫn lộn văng khắp nơi. 4 bóng người không ra người, không ra quỷ nằm ngang dọc. Thì ra là nó, thì ra là nó, thì ra là nó. Khi lão hoàng đế hiểu rõ chân tướng của cái gọi là thiên lôi lúc trước,
cả người khí huyết sôi trào dâng lên, hai mắt càng đỏ ngầu, không nhịn được phát ra tiếng gào thét phẫn nộ làm chấn động toàn bộ ngự thư phòng. Nghịch tử, từng làm ra những chuyện đại nghịch bất đạo khi tranh giành ngôi vị hoàng đế, lão hoàng đế chưa bao giờ tin vào cái gọi là thiên uy giáng giận, nếu không, đã không làm ra những chuyện đó vào năm xưa. Bởi vậy, khi nhị hoàng tử, tam hoàng tử, tứ hoàng tử, thất hoàng tử, thập ngũ hoàng tử không hiểu sao bị cái gọi là thiên lôi đánh chết, hơn nữa lại là giữa ban ngày, trời trong vạn dặm, hắn căn bản không tin. Chỉ là, việc này không có cách nào giải thích, hắn cũng biết dân chúng tin vào những lời đồn đại đó, thế nên cũng chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt. Nhưng đối với cái chết của 5 người con trai, hắn chưa bao giờ quên, luôn canh cánh trong lòng. Cho đến hôm nay, nhìn thấy cái gọi là tạc đạn thần binh này, kết hợp với việc con trai thứ 13 sau khi rời kinh đột nhiên thể hiện thiên phú quân sự, hắn cuối cùng đã hiểu rõ tất cả. Tất cả mọi chuyện, lão bát bị độc chết, lão nhị, lão tam và 5 người khác cái gọi là bị thiên lôi đánh chết, đều là do nghịch tử này giở trò quỷ. Thậm chí việc lão cửu đột nhiên nổi điên ám sát, cũng có thể là do nghịch tử này ngấm ngầm giở trò. Nghịch tử này vẫn luôn che giấu lòng lang dạ thú. Lúc trước hình như cũng là nghịch tử này hô to thiên lôi đánh chết Minh Khôn bọn chúng. Lão hoàng đế hồi tưởng lại những chi tiết, phát hiện càng hồi tưởng, những hành vi đáng ngờ của nghịch tử kia càng nhiều. Ban đầu ở trong ngự thư phòng, hắn bị phẫn nộ làm choáng váng đầu óc, hạ lệnh chém giết cửu hoàng tử Minh Thanh. Xung quanh đều không ai dám đáp ứng, chỉ có nghịch tử kia xách đao đến, không màng đến tình huynh đệ, chém đầu cửu hoàng tử Minh Thanh. Lúc đó hắn còn tưởng rằng là kẻ này lỗ mãng, không hiểu suy nghĩ, nhưng bây giờ xem ra, rõ ràng là nghịch tử kia đang giết người diệt khẩu. Nghịch tử này sợ mình sau khi tỉnh táo lại sẽ thẩm vấn cửu hoàng tử, sau đó vạch trần lòng lang dạ thú của nó. Sau đó nhị hoàng tử Minh Khôn và những người khác cũng như vậy, trước khi đến hiện trường đã dẫn đầu hô lên việc Minh Khôn và những người khác bị thiên lôi đánh chết, khiến hắn bị đả kích lớn, không còn tâm trí xem xét những điểm đáng ngờ ở hiện trường vụ án. Bây giờ hồi tưởng lại, lúc đó quả thực có mùi gai mũi giống như loại tạc đạn thần binh này nổ tung sinh ra, tràn ngập xung quanh. Về phần mục đích của nghịch tử này làm những chuyện này, thân ở hoàng gia, tự nhiên không cần nói cũng biết, hoàng vị. Thân là hoàng tử, tranh giành hoàng vị không có gì, nhưng nghịch tử này lại táng tận thiên lương, không màng tình thân huynh đệ, điều này khiến lão hoàng đế sinh ra sự kiêng kỵ sâu sắc. Kẻ này có thể ẩn nhẫn như vậy, lại không màng tình thân giết hại huynh đệ, hẳn là kẻ có thù tất báo. Năm đó hắn ngăn cản đối phương cưới kỹ nữ kia, chắc hẳn cũng bị đối phương ghi hận trong lòng, huống chi là sau này hắn nhiều lần thể hiện sự chán ghét và đối xử khác biệt rõ ràng. Kẻ này, sợ là đã sớm có lòng phản nghịch. Vừa nghĩ đến đây, lão hoàng đế lập tức ánh mắt băng lãnh, nổi lên sát tâm. Nghịch tử, hắn chưa bao giờ là kẻ nhân từ nương tay. Năm đó có thể giết cha, bây giờ cũng có thể giết con. Hoàng thượng, ngài làm sao vậy? Hoàng thượng, mau gọi thái y đến. Lão hoàng đế đột nhiên nổi giận gào thét, dọa sợ tất cả mọi người có mặt trong ngự thư phòng. Trương Công Công bên cạnh vội vàng đỡ lấy lão hoàng đế, gấp giọng lo lắng hỏi han. Tên tướng sĩ Hỏa Thần Quân biểu diễn ném tạc đạn thần binh, còn tưởng rằng đương kim thánh thượng bị vụ nổ của tạc đạn dọa sợ, khẩn trương đứng ở một bên, chân tay luống cuống. Lão hoàng đế sau khi trải qua cơn phẫn nộ ban đầu, rất nhanh liền bình tĩnh lại. Thân là đế vương, hắn biết rõ lúc này không thể để lộ ý đồ. Nghịch tử kia đã dùng tốc độ mà hắn không ngờ tới, đánh lui Hỏa Nhung quốc ra khỏi biên giới, đồng thời còn khiến chúng đề nghị hòa đàm, càng là phát minh ra thuốc nổ, tạc đạn và các loại thần vật khác. Lúc này danh vọng của nghịch tử kia, cho dù là trong quân đội hay là trong dân gian, đều có thể nói là đạt đến đỉnh phong. Nói một câu công cao lấn chủ cũng không hề quá đáng. Lúc này, hắn tuyệt đối không thể để lộ bất kỳ sát tâm nào. Trẫm không sao. Lão hoàng đế ổn định thân hình, khoát tay với Trương Công Công đang muốn huy động nhân lực, cười nói: Minh Nghĩa phát minh ra tạc đạn thần binh này quả nhiên uy lực phi phàm, có thần khí như vậy trấn quốc, đại chu ta lo gì không thể hưng thịnh. Người đâu, ban thưởng cho Mao phó tướng. Mặt khác, truyền ý chỉ của trẫm, mệnh thập tam hoàng tử nhanh chóng hồi kinh, trẫm muốn ban thưởng hậu hĩnh cho công tích mà thập tam đã lập được. Lúc này, chiến sự ở Bắc Cảnh đã giành được thắng lợi, Hỏa Nhung quốc man tộc đã đề nghị hòa đàm. Việc này cần quan văn đến tiến hành đàm phán, những hành vi này của hắn đều là quy trình bình thường, không có gì khác thường. Vâng, bệ hạ. Trương Công Công vội vàng đáp lời, sau đó nhanh chóng đi soạn thảo thánh chỉ. Mao phó tướng, binh sĩ Hỏa Thần Quân mang tạc đạn thần binh đến kinh thành, cũng vội vàng quỳ lạy tạ ơn phong thưởng của lão hoàng đế. Tất cả nhìn như đều rất bình thường, nhưng chỉ có lão hoàng đế tự mình biết, phần thưởng mà hắn chuẩn bị cho Tô Lăng là gì. Kinh thành, Lục Vương phủ. Một cỗ xe ngựa lộng lẫy chậm rãi chạy đến trước cửa Lục Vương phủ dừng lại. Sau đó, rèm xe ngựa được vén lên, một nam tử trẻ tuổi có khí chất nội liễm, lông mày anh tuấn bước xuống xe. Mà tại cửa lớn Lục Vương phủ, một nam tử có nụ cười thân thiện, vẻ ngoài hơn 30 tuổi, mặc hoa phục, đã sớm đợi sẵn ở ngoài cửa. Nếu có người nhìn thấy hai người cùng nhau gặp mặt, tuyệt đối sẽ kinh ngạc đến mức rớt cằm. Bởi vì, hai người này chính là đương kim Lục hoàng tử và thập tứ hoàng tử. Hơn nửa năm trước, sau khi thái tử bị cửu hoàng tử công khai ám sát ngộ sát, vị trí thái tử bị bỏ trống, các hoàng tử hiện có, lấy Lục hoàng tử và thập tứ hoàng tử chia làm hai phe,
Trong hơn nửa năm đó, vì vị trí thái tử có thể nói là đánh nhau túi bụi. Điều này gần như đã là chuyện mà mọi người trong quan trường kinh thành đều biết. Thế nhưng, hôm nay hai vị này lại cùng nhau xuất hiện, quả thực là chuyện lạ. Chỉ thấy sau khi thập tứ hoàng tử xuống xe ngựa, Lục hoàng tử liền tươi cười tiến lên đón, nhiệt tình mời thập tứ hoàng tử vào phủ, phảng phất như bạn bè lâu năm. Đợi đến khi vào Lục vương phủ, đi vào sảnh nghị sự, hàn huyên một lát, Lục hoàng tử xua tan những người xung quanh, nụ cười thân thiện thu lại, ánh mắt nhìn về phía thập tứ hoàng tử, trầm giọng nói: "Thập tứ đệ, hai chúng ta đấu hơn nửa năm, lại không ngờ bị thập tam đệ ở bên ngoài lập công, tạo dựng danh vọng như hiện nay. Cho dù phụ hoàng có không thích thập tam đệ đến thế nào, cũng không thể không thừa nhận công tích vĩ đại mà đệ ấy đã tạo ra. Cuộc tranh đấu giữa hai ta đã trở thành trò cười. Lục ca tìm ta, không phải chỉ muốn nói những điều này chứ?" Thập tứ hoàng tử nghe Lục hoàng tử nói xong, vẻ mặt thờ ơ, từ tốn nói: "Lục ca có gì muốn nói thì cứ nói thẳng, không cần phải che che đậy đậy." "Tốt, thập tứ đệ thẳng thắn." Lục hoàng tử vỗ tay khen ngợi, ánh mắt nhìn thẳng thập tứ hoàng tử, nói: "Ngay vừa rồi, ta nhận được tin tức, phụ hoàng đã soạn thảo thánh chỉ, triệu thập tam đệ hồi kinh nhận phong thưởng. Đệ nói, với công tích vĩ đại hiện tại của thập tam đệ, phụ hoàng sẽ thưởng cho thập tam cái gì?" Thập tứ hoàng tử nghe thấy lời này, lập tức rơi vào trầm mặc. Hai người bọn họ ở kinh thành này vì vị trí thái tử bỏ trống mà đấu đá hơn nửa năm, cuối cùng ngoại trừ việc hao tổn tích lũy của bản thân, không những không đạt được gì, còn để Chu Minh Nghĩa, kẻ mà lúc trước bọn họ căn bản không coi trọng, chỉ cho rằng đối phương đến Bắc Cảnh là đi đày, chịu chết, một hoàng tử phế vật, lớn mạnh đến mức hiện nay, có thể nói là chuyện cười lớn. Danh hiệu quân thần, đánh cho Hỏa Nhung quốc man tộc không chống đỡ được, phải đề nghị hòa đàm. Cho dù là công tích nào, đều không phải là thứ mà bọn họ có thể so sánh. So sánh ra, cuộc tranh đấu của bọn họ ở kinh thành lại có vẻ vô cùng nhỏ nhen. Kết quả như vậy, quả thực nằm ngoài dự kiến của bọn họ. Bây giờ, phụ hoàng soạn thảo thánh chỉ triệu Chu Minh Nghĩa hồi cung phong thưởng, với công tích vĩ đại hiện tại của Chu Minh Nghĩa, loại phong thưởng nào mới xứng đáng, không cần nói cũng biết. Chính vì nghĩ đến điểm này, thập tứ hoàng tử mới đáp ứng lời mời của Lục hoàng tử, kẻ thù không đội trời chung trong nửa năm qua. Lục ca muốn làm gì? Thập tứ hoàng tử đón nhận ánh mắt của Lục hoàng tử, hỏi. Lục hoàng tử trong mắt hung quang lấp lóe nói, không giấu gì thập tứ đệ, ta kỳ thật ở kinh thành nuôi một đám tử sĩ. Bắc Cảnh, đại bản doanh Hỏa Thần quân. Trong trướng của Hỏa Thần quân vừa giành được thắng lợi lớn, đã liên tiếp mấy ngày ăn mừng việc đánh cho Hỏa Nhung quốc man tộc khiếp sợ, khiến những kẻ man tộc chưa được khai hóa đó phải đề nghị hòa đàm. Mà Tô Lăng, linh hồn của toàn quân, người tạo nên tất cả những điều này, thì bị Hỏa Thần quân liên tục sùng bái 3 ngày 3 đêm. Khi hắn mang theo thuốc nổ, tạc đạn mà đến, đưa Hỏa Thần quân đang tổn binh hao tướng, liên tục bại lui, tràn đầy tuyệt vọng ra khỏi vũng lầy, một mình xoay chuyển tình thế, một đường hát vang tiến mạnh, đánh cho Hỏa Nhung quốc man tộc liên tục bại lui, tháo chạy, khiếp sợ, hắn đã là thần trong suy nghĩ của tất cả binh sĩ, tướng lĩnh trên dưới Hỏa Thần quân. Đối với thần, có sùng kính đến thế nào cũng không hề quá đáng. Thế là, trong sự sùng kính này, bọn họ chờ đợi người của triều đình đến, cùng Hỏa Nhung quốc man tộc tiến hành đàm phán. 5 ngày sau, người từ kinh thành cuối cùng cũng đến. Tuy nhiên, những người này lại làm ra những việc khiến tất cả Hỏa Thần quân kinh ngạc và phẫn nộ. Tội tử Chu Minh Nghĩa, táng tận thiên lương, đại nghịch bất đạo, giết hại 9 huynh đệ, chứng cứ xác thực, người và trời đều phẫn nộ. Đặc biệt hạ chỉ truy nã hồi kinh, thu giam chờ chém, răn đe thiên hạ. Một đạo thánh chỉ kết tội, theo đặc sứ từ kinh thành đến, đột nhiên giáng xuống đại bản doanh Hỏa Thần quân. Nghe thấy quy tắc này thánh chỉ, Tô Lăng vô cùng ngạc nhiên, còn Hỏa Thần quân trên dưới thì lửa giận ngút trời. Trời hạn gặp mưa rào, đây là thánh chỉ chó gì vậy? Điện hạ lập công lớn như vậy, chó hoàng đế không những không thưởng, còn muốn chém điện hạ. Lão hoàng đế điên rồi có phải không? Sợ điện hạ công cao lấn chủ, muốn mượn đao giết người thì cũng tìm một cái cớ nào đó ra dáng người một chút. Còn giết hại 9 huynh đệ, ta giết cả nhà hắn. Điện hạ cùng chúng ta vào sinh ra tử, mấy lần cứu mạng các huynh đệ, mọi người đều thấy rõ. Ta tuy nhà có già trẻ, nhưng trong lòng cũng biết rõ ân nghĩa, hôm nay đừng hòng đụng đến một sợi tóc của điện hạ. Các ngươi, một đám chó săn, bình thường đánh trận không thấy các ngươi đâu, giờ hái quả ngọt thì đến. Còn đổ cho điện hạ của chúng ta tội danh giết hại huynh đệ, ta hôm nay cho dù liều mạng già này cũng phải chặt đầu bọn chó già các ngươi. Hỏa Thần quân cuồng nộ, như muốn ăn tươi nuốt sống, hận không thể đem những đặc sứ chó từ kinh thành đến này ăn tươi nuốt sống. Vẫn là Tô Lăng đứng dậy, ngăn cản đám người Hỏa Thần quân. Các vị huynh đệ, mấy vị đặc sứ cũng chỉ là phụng mệnh làm việc, mọi người không cần chút giận lên người họ, ta tin rằng trong chuyện này chắc chắn có hiểu lầm. Tô Lăng đứng chắn giữa đặc sứ kinh thành và Hỏa Thần quân, ôm quyền với hai bên, rồi nói, tội danh giết hại huynh đệ nặng nề như vậy, ta khẳng định không thể gánh nổi. Nhưng ta tin phụ hoàng chắc chắn là bị gia nhân che mắt, ta sẽ hồi kinh hỏi rõ ràng với lão nhân gia người, xin các vị huynh đệ trước đừng hành động thiếu suy nghĩ. Điện hạ, người hồ đồ rồi, thánh chỉ đã đến, còn có hiểu lầm gì nữa? Trần Khuê Tông, thủ lĩnh của Hỏa Thần quân, nghe được lời của Tô Lăng, vội vàng đứng dậy, gấp giọng nói, chẳng lẽ còn có người dám giả truyền thánh chỉ hay sao?
Lão hoàng đế kia rõ ràng là sợ điện hạ ngài công cao lấn chủ, nếu ngài đi, sợ là sẽ không trở về được. Đúng vậy, điện hạ, lão hoàng đế kia chính là nhìn chúng ngài trung hiếu, lúc này mới nhiều lần ức hiếp ngài, bình thường ngài nhẫn nhịn thì thôi, nhưng bây giờ, lão đã muốn giết ngài sao có thể tiếp tục nhẫn nhịn. Đúng vậy, lão hoàng đế khinh người quá đáng, đại chu như vậy, không ở lại cũng được. Hổ dữ còn không ăn thịt con, huống chi là người. Điện hạ, chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng, chúng ta nhất định thề sống chết đi theo. Điện hạ, phản đi, điện hạ, từng tiếng nói không ngừng vang lên. Hỏa Thần Quân phẫn nộ đến cực điểm, đều đang khuyên Tô Lăng tạo phản. Những đặc sứ từ kinh thành kia bị những lời lẽ đại nghịch bất đạo này dọa cho run rẩy, không dám lên tiếng. Nhưng Tô Lăng đối mặt với sự thuyết phục của mọi người, lại kiên định lắc đầu, nói, trong chuyện này chắc chắn có hiểu lầm. Ta tin phụ hoàng tuyệt đối không phải người như vậy, ta sẽ đến kinh thành hỏi cho rõ, các ngươi đừng có nói bậy nữa. Dứt lời, hắn quay đầu nhìn về phía các đặc sứ kinh thành bên cạnh, hơi khom người, ôm quyền cười nói, các vị đặc sứ xin đừng truyền ra ngoài những lời mê sảng vừa rồi của các huynh đệ ta, bọn họ chỉ là uống say quá mà thôi. Những đặc sứ kinh thành kia nào dám nói gì thêm, nhao nhao gượng cười nói, sẽ không. Thấy Tô Lăng kiên trì như vậy, Trần Khuê Tông tuy trong lòng giận hắn ngu chung, nhưng cuối cùng vẫn không thể không chấp nhận. Dù sao, bọn họ tôn sùng điện hạ, không phải là vì phẩm chất và khí độ như vậy của điện hạ sao? Chỉ thấy hắn nghiến răng nói, nếu điện hạ khăng khăng hồi kinh hỏi cho rõ, vậy thì chúng ta cùng đi theo điện hạ đến hỏi cho rõ ràng. Lời nói của hắn trong nháy mắt nhận được sự hưởng ứng của các binh sĩ, tướng lĩnh Hỏa Thần Quân. Đúng vậy, chúng ta hộ tống điện hạ ngài đi. Lão hoàng đế kia muốn giết điện hạ ngài, nhất định phải bước qua xác của ta trước. Đúng vậy, ta cũng đi. Hỏa Thần Quân nhao nhao tỏ ý muốn đi cùng Tô Lăng, càn quấy. Tô Lăng bỗng quát lớn một tiếng, át đi mọi âm thanh ồn ào xung quanh. Hắn nghiêm nghị nhìn đám người, cất giọng, các ngươi theo ta rời đi, vậy Bắc Cảnh này phải làm sao? Huynh đệ chúng ta đã đổ bao xương máu mới giành lại được, lẽ nào lại chắp tay dâng cho đám man tộc kia? Các ngươi làm vậy, có xứng đáng với những huynh đệ đã ngã xuống không? Tiếng quát của hắn khiến binh lính Hỏa Thần Quân im phăng phắc. Điện hạ nói đúng, Trần Khuê Tông, ngươi vừa được tái bổ nhiệm làm trấn Bắc đại tướng quân, lên tiếng. Y nhìn đám binh lính Hỏa Thần Quân, nói, Bắc Cảnh này, chúng ta đã phải trả giá bằng sinh mạng của biết bao huynh đệ mới giành lại được, không thể dễ dàng dâng cho lũ man tộc kia. Nhưng ngay sau đó, Y đổi giọng, nhìn Tô Lăng, nói thêm, thế này vậy, ta sẽ dẫn một đội hộ tống điện hạ hồi kinh, như vậy đã được chưa? Nếu điện hạ vẫn từ chối, thì chẳng khác nào không coi chúng ta là huynh đệ. Nói đến đây, Trần Khuê Tông không đợi Tô Lăng trả lời, liền thẳng thừng dùng đạo đức để ép buộc hắn. Tô Lăng nghe xong, há miệng định nói gì đó, nhưng cuối cùng lại chẳng thốt nên lời, đành miễn cưỡng chấp nhận sự ép buộc này. Sau đó, Tô Lăng và Trần Khuê Tông liền chuẩn bị xuất phát, tức tốc lên đường về kinh. Đi chưa đầy một ngày, vào lúc đêm khuya, bọn họ bất ngờ bị một nhóm tử sĩ tập kích. Sau một trận huyết chiến ác liệt, cuối cùng khi đã tiêu diệt toàn bộ đám tử sĩ, Trần Khuê Tông mình đầy máu me tiến đến bên Tô Lăng, thở dài nói, điện hạ, võ công của đám tử sĩ kia đều là từ các môn phái trong kinh thành, ngài còn muốn hồi kinh sao? Ý của Trần Khuê Tông đã quá rõ ràng, nhóm tử sĩ này chính là do người trong kinh phái đến để ám sát Tô Lăng, đương kim thánh thượng vốn không hề có ý định để hắn sống sót trở về. Tô Lăng nghe vậy, rơi vào trầm mặc. Rất lâu sau, hắn mới ngửa mặt lên trời than thở, nhìn vầng trăng tròn đang tỏa ánh sáng dịu dàng trên bầu trời đêm, bi thương nói, ta vốn một lòng hướng về trăng sáng, nào ngờ trăng sáng lại soi rãnh nước. Phụ hoàng, sao người lại đối xử với ta như vậy?